Ngô Cương, sao ngươi lại đến đây? Ngươi cút. Ta đã nói rồi, ta sẽ không lấy ngươi. Ngô Cương, ngươi đừng tới đây. Đừng tới đây. Làm cái gì vậy? Không biết điều sao? Trong cái làng này có bao nhiêu đàn bà muốn leo lên giường lão tử. Ta có thể cưới ngươi là coi trọng ngươi lắm rồi. Ngươi đã không nghe lời, vậy lão tử bây giờ sẽ chơi ngươi. Ngươi đừng tới đây. Làm cái gì? Hù dọa ai vậy? Bây giờ ngươi có phải muốn tên anh trai của ngươi đến cứu ngươi không? Tiếc là hắn sớm đã không biết nằm ở đâu ngoài kia rồi. Ngươi gạt ta. Anh tôi nói anh ấy sẽ đến đón tôi. Anh ấy sẽ không gạt tôi. Ngươi còn thật sự tin sao? Được, vậy ta sẽ ở tiệc cưới của chúng ta tung tin ở từ đường đợi hắn đến. Nhưng nếu ngươi dám chạy, ngươi sẽ giống như ba mẹ ngươi năm đó, đều có kết cục như bạn gái hắn. Bạn gái anh tôi năm xưa là do ngươi sát hại. Ngươi phải hiểu rõ, trong thôn này lão tử chính là trời. Năm đó Liễu Như Yên cũng giống ngươi, cũng thật tiêu đời chứ không chịu khuất phục. Ta chỉ có thể đem cô ta vứt trong núi cho sói ăn. Ngươi xem, chiếc xe này trông thật tây. Cảnh tượng lớn thế này, thuê cũng phải thuê xe xịn. Ngươi xem những kẻ lái xe sang, người ta đối xử với hắn ta khác hẳn. Không biết khi nào người trong thôn ta đều trở nên thực dụng thế này. Xe của Cương ca, xe của Cương ca ngầu quá. Tôi thấy trên tivi rồi. Đi nào. Chư vị, hôm nay là ngày đại hỷ của tôi. Cảm ơn chư vị đã đến ăn mừng cùng Ngô Cương. Chúc mừng Cương ca. Hễ hôm nay có thể đến, đều là nể mặt Ngô Cương tôi. Sau này có việc cứ tìm tôi. Khối Đông Tỉnh này tôi nói là được. Cương ca, anh nói gì vậy? Nhờ có quan hệ của anh ở Vạn Kim Tập đoàn, những năm nay chúng tôi mới kiếm được tiền, sống những ngày tốt đẹp. Anh khách sáo rồi. Đúng vậy, Cương ca dựa vào Vạn Kim Tập đoàn. Ai dám đắc tội với Cương ca, đó là không nể mặt giang thủ phủ Đông Tỉnh. Cương ca đỉnh thật. Nói vậy cũng không được. Tôi với tổng tài Vạn Kim Tập đoàn, đó là giao tình quân tử. Nhắc đến tiền là phàm tục. Ra là vậy. Cương ca và vị phú hào bí ẩn kia là anh em kết nghĩa. Cương ca ngầu lòi. Cương ca, giờ lành sắp đến rồi. Hay là đưa tân nương ra cho chúng tôi xem thử, rốt cuộc là mỹ nhân phương nào có được phú quý ngập trời. Phải đó, cho chúng tôi xem mặt chị dâu đi, đại ca. Cũng chẳng có gì bí ẩn, đều là người quen cả mà. Trốn cái gì? Đều là người cùng thôn. Đừng làm mất mặt lão tử. Đây chẳng phải là con bệnh nhà họ Ngụy sao? Cương ca muốn cưới là con danh này. Nhìn cái dáng lẳng lơ của cô ta kia, chẳng biết dùng thủ đoạn gì leo lên được giường anh Cương nữa. Hình như cô ta còn có một người anh trai nữa phải không? Tên gì Ngụy? Ngụy Sở. Thằng phế vật đó bị bán vào xưởng đen dinh tử mặc bây rồi. Số kiếp tiện nhân bẩm sinh. Nói ra cũng thật đáng tiếc. Hôm nay là ngày vui của hai chúng ta. Anh vợ đáng thương của tôi không đến được rồi. Nếu không thì tôi cũng muốn cùng hắn uống thêm vài chén nữa. Được đấy. Muốn uống rượu với tôi, vậy thì phải xem cậu có cái mạng đó không đã.
Anh dám đến đây thật sao? Ta chính là tên Đoạn Mạnh trong miệng các người đấy. Hôm nay sẽ đến lấy mạng các người. Anh, tôi không nhìn nhầm chứ? Thật sự là anh sao? Em không nhìn nhầm đâu. Anh về rồi. Mấy năm nay em chịu khổ rồi. Sau này anh sẽ bù đắp cho em gấp bội. Chỉ cần anh bình an trở về là em mãn nguyện rồi. Bỏ mạng ngoài đường là tốt rồi. Sao còn mặt mũi mà về đây nữa hả? Ta thấy nhất định là biết em gái mình bám được cái đùi anh Cương rồi, nên vội vàng quay về kiếm chút lợi lộc đây mà. Thật không biết xấu hổ. Sao có thể nói như vậy chứ? Mấy người nhìn anh vợ tôi xem. Này, thảm hại đến mức nào rồi kìa. Vậy quay về muốn tôi giúp đỡ hắn cũng là điều dễ hiểu thôi, phải không? Đúng rồi, cái trại heo nhà tôi cổng còn thiếu một con cờ hó giữ cửa. Ta thấy anh cũng khá hợp đấy. 1 tháng 1 vạn. Thế nào? Xem nào, vẫn là anh Cương tốt bụng. Làm chó cũng có tiền. Ngụy Sở, còn không mau quỳ lại anh Cương đi. Quỳ lại đi. Anh tôi xa nhà nhiều năm, vất vả lắm mới trở về. Mấy người còn là người nữa không? Cân nhắc thế nào rồi? Rủ ghê vậy. Xem ra mấy năm nay làm chó cũng khá khá rồi nhỉ. Mày dám đánh tao? Mày chán sống hả? Ngụy Sở, em gái mày có thể gả cho anh Cương, mộ tổ nhà mày cũng phải bốc khói xanh. Đừng có không biết điều. Chỉ bằng hắn, một tên du côn lưu manh, cũng xứng cưới em gái Ngụy Sở ta sao? Bối cảnh của Ngô Cương bây giờ ghê gớm lắm. Chúng ta không thể đắc tội với hắn. Chúng ta đi nhanh thôi. Đi. Đi đâu? Người đâu? Khóa cửa lại cho ta. Hôm nay mày dám bước ra khỏi cửa này một bước, 2 đứa bay đều phải mất mạng. Em yên tâm, anh sẽ đưa em đi. Không ai dám cản em. Nhưng trước đó anh có quà tặng chúng nó. Chỉ vậy thôi. Mày lượm được mấy cái lon ở bãi rác nào mà đem đi tặng quà vậy? Hôm nay tao nói cho mày biết, năm đó con nhỏ Liễu mày không bảo vệ được. Bây giờ em gái mày vẫn sẽ bị tao chơi. Mày còn dám nhắc đến Như Yên? Chị dâu năm đó là bị hắn hãm hại. Ta biết. Thù mới hận cũ. Hôm nay anh sẽ tính sổ với thằng khốn nạn này. Biết thì sao? Mày tự bất tài thì đừng trách người khác. Đúng rồi. Phải nói là con nhỏ đó, da rẻ nó thật là mịn màng. Chỉ là hơi nóng tính, chơi một chút mà cũng nghĩ quẩn. Tiếc thật. Dừng tay, 2 người đừng đánh nhau nữa. Liễu Như Yên, tên hiệu Tô Mặc Tuyết. Ngụy Sở. Mẹ mau bảo họ dừng tay lại. Cứ tiếp tục như vậy anh ấy sẽ mất mạng đó. Mất mạng thì sao? Thằng nghèo rớt mồng tơi còn muốn cóc ghẻ đòi ăn thịt thiên nga, bỏ trốn với con gái tao, khỉ gió. Mất mạng cũng đáng đời nó. Cương tử. Mẹ, sao mẹ có thể đối xử với con như vậy? Con gái yêu quý của mẹ, mẹ làm tất cả đều là vì con. Cương tử này không biết tốt hơn thằng nghèo rớt mồng tơi đó gấp bao nhiêu lần. Đi. Như Yên,
Em hãy đợi thêm chút nữa, anh sẽ báo thù cho em. Tiền âm phủ. Ngụy Sở, thằng vô dụng nhà mày dám nguyền rủa anh Cương. Ngày vui, mày dám phá đám, mày chán sống. Bài vị Ngô Cương. Nhớ kỹ, ngày này tuần sau là ngày giỗ đầu của mày. Bảo người nhà mày đốt nhiều giấy tiền cho mày. Mày dám nguyền rủa tao, nếu mày chán sống thì tao sẽ thành toàn cho mày. Người đâu, trói thằng vô dụng này lại cho tao. Tao muốn cho mày tận mắt chứng kiến em gái mày bị tao chơi. Anh mau đi đi. Hắn ta sẽ không làm gì được tôi đâu. Ra tay. Ta xem ai dám. Ai dám động vào Ngụy tiên sinh, tự mình cân nhắc hậu quả cho kỹ. Được đấy. Chi mạnh tay. Tìm đâu ra diễn viên thế này? Tôi sợ quá. Mày giữ mồm giữ miệng đấy. Thân phận của Ngụy tiên sinh cũng là thứ mà mày có thể đoán được sao? Đồ làm thuê hôi hám. Mày muốn diễn thì diễn cho giống thật vào. Có tiền thuê gái làm thư ký mà không có tiền sắm cho mình. Bộ vest nhái xịn một tí để mặc sao? Cái này mày không hiểu rồi. Cái này gọi là đạp xe đi ba. Cái nào nên tiết kiệm thì tiết kiệm, cái nào nên tiêu thì tiêu. Em gái mà thật sự thiếu tiền thì nói với anh. Thằng đần này tốn bao nhiêu tiền để thuê mày thế? Ta trả gấp đôi. Mày có bị sốt không vậy? Để tao xem nào. Ta chích cho mày một mũi, đảm bảo một mũi là khỏi. Tao đã nói rồi, còn dám sỉ nhục Ngụy tiên sinh nữa, mày sẽ bị xử lý rất khó coi. Dừng tay. Đồ nghịch tử, còn không dừng tay lại. Đồ tai họa, còn không mau bảo người ta thả ra. Còn biết hắn là ai không? Chọc giận Cương ca, cả làng chúng ta đều tiêu đời. Đồ tạp chủng, ta với dì con vất vả nuôi con bao nhiêu năm, vừa về đã gây chuyện cho ta. Sao con không trầu trời quét đi? Chỉ là một tên du côn du đãng mà cũng đáng để các người banh vực thế sao? Rốt cuộc ai mới là người một nhà? Đừng tưởng ta không biết. Con chạy về đây chẳng qua là nghe nói Bách Lâm thôn sắp giải tỏa, chạy về để chia đất chứ gì. Ta nói cho con biết, đừng hòng. Con mà dám chọc giận Cương ca, Vạn Kim tập đoàn rút vốn, con chính là tội đồ của cả làng. Bách Lâm thôn này có giải tỏa được hay không chỉ là chuyện một câu nói của tôi thôi. Liên quan gì đến hắn? Không phải Ngụy Sở. Tuổi còn trẻ mà đã ngầu thế, mày dám khoác lác thật đấy. Dự án Bách Lâm thôn là do cha tôi Ngô Vân Long kéo về. Hôm nay mày mà không quỳ xuống nhận lỗi thì tao sẽ dừng dự án của làng, cho mày thành tội đồ của cả làng. Cương ca, chúng ta đều là họ hàng thân thích cả. Anh đại nhân đại lượng đi. Cút xéo cho tao. Tại các người nuôi đấy, đồ tạp chủng phải không? Lại đây. Hôm nay là ngày vui của tao, mà nó lại tặng áo quan cho tao. Chuyện này mà truyền ra ngoài thì sau này tao còn mặt mũi nào ở Đông Tỉnh nữa. Con xem, con làm chuyện tốt kìa. Ta nói cho con biết, năm xưa cha mẹ con chính là bị cái thứ tai họa như con khác mất đấy. Sao con không trầu trời đi, đồ súc sinh. Nếu con còn có chút lương tâm, mau quỳ xuống xin lỗi Cương ca. Nếu không chuyện này chưa xong đâu. Bà con ơi, mọi người xem này. Một tên tạp chủng hợp tác với người ngoài ức hiếp tôi, thật là mất hết lương tâm mà. Tôi cứ tưởng hai người lúc trước bán tôi vào xưởng đen là có nỗi khổ tâm, nhưng giờ xem ra hai người vốn dĩ là ích kỷ, là đồ tạp chủng không phân biệt phải trái. Bán con thì đã sao, lão nương đâu phải làm từ thiện, cớ gì phải nuôi hai tên phế vật ở nhà chúng ta ăn không ngồi rồi. Sao con không ở trong hầm mỏ đi? Như vậy chúng ta còn có thể có một khoản tiền trợ cấp nữa. Các người còn là người sao? Còn có cả con thối tha này nữa. Con đừng tưởng ta không biết, năm đó chính là con đã thả tên tạp chủng này đi. Xuống đây, mau xuống hậu hạ Cương ca cho tốt. Mau xuống đây cho ta.
Cái miệng của Thẩm mà còn hỗn xược như vậy nữa, ta có thể khiến Thẩm câm miệng mãi mãi. Đồ tạp chủng, ngươi dám đánh ta? Đánh Thẩm thì đã sao, ta đánh người bại hoại như Thẩm còn cần chọn ngày sao? Ngụy Tiểu Tĩnh, ngươi tốt nhất mau lại đây cho ta. Nếu không, ta không ngại để hắn biến mất ngay trước mắt ngươi. Xuống mau. Chỉ cần anh đồng ý thả anh tôi ra, tôi đồng ý cưới anh. Tiểu Tĩnh, có anh ở đây sẽ không ai ép buộc em. Em chỉ cần anh sống tốt. Dù sao anh là người thân duy nhất của em. Thấy chưa, đây chính là sự khác biệt giữa ngươi và ta. Cả Bách Lâm thôn, ta là lão đại, chỉ bằng ngươi lấy gì mà đấu với ta? Được, vậy ta sẽ cho ngươi biết. Lâm Thiến, 10 phút nữa ta muốn thu hồi tất cả khoản đầu tư vào Bách Lâm thôn. Ta muốn đám phong ân bội nghĩa này nhả hết tiền ra cho ta. Ngụy Sở, sao ngươi ra ngoài bao nhiêu năm mà chẳng tiến bộ gì cả? Ngươi nghĩ ngươi thuê được vài tên vệ sĩ, ngươi thật sự là đại lão bản rồi. Dự án này là do Giang thủ phủ định đoạt. Ngươi dựa vào cái gì mà một câu nói là có thể khiến dự án này dừng lại vậy hả? Đúng vậy, cắm 2 cái lông gà mà tưởng mình là Phượng Hoàng rồi, còn đòi thu hồi toàn bộ đầu tư ở Bạch Lâm thôn. Xem phim ngắn não tàn nhiều quá rồi. Hay là gọi điện cho bệnh viện tâm thần bảo họ đến đây đi, điều trị sớm thì mau khỏi bệnh. Những năm qua tôi đã quyên góp tiền của cho việc xây dựng làng, chỉ muốn cho các ngươi giàu có lên. Không ngờ tôi lại nuôi ra một lũ phế vật ích kỷ, bất chấp đúng sai. Các ngươi không tin phải không? 10 phút sau sẽ có kết luận. Ca, huynh mau đi đi. Họ không phải là người huynh có thể chọc vào đâu. Nghe thấy chưa đồ phế vật? Muội muội ngươi bảo ngươi cút đấy. Ngụy tiên sinh, tất cả đã được sắp xếp. Trong vòng 10 phút, toàn bộ đầu tư vào Bạch Lâm thôn sẽ được rút lại. Ngươi là cái thá gì? Dựa vào cái gì mà cả làng phải theo ngươi đến đây lãng phí thời gian? Cương ca, theo tôi thấy, chi bằng ném hắn ta ra ngoài, đừng để lỡ giờ lành. Ngươi tự lo liệu đi. Tôi biết rồi. Bắt đầu nghi thức thôi. Đừng, Tiểu Tĩnh, đừng đồng ý với bọn họ. Ca, huynh phải hạnh phúc nhé. Cô ấy tự nguyện rồi. Cậu dựa vào cái gì mà lắm lời? Ngươi mà cứ tiếp tục thế này, coi chừng ta ném 7 vị cha mẹ ngươi ra khỏi làng. Nhạc lên. Cái gì? Ngươi nói lại lần nữa xem. Không thể nào. Sao lại thế này? Tài sản nhà chúng ta bị nghi ngờ định giá gian dối. Ngân hàng yêu cầu chúng ta thanh toán toàn bộ khoản vay. Giờ phải làm sao? Tập đoàn của tôi vẫn tốt mà. Ngài không thể sa thải tôi được. Cổ phiếu rớt giá sàn rồi. Ngươi không phải nói với ta là nó sẽ tăng sao? Này Cương ca, ngươi không thể đối xử với ta như vậy. Ta luôn trung thành với ngươi. Ngươi mà tịch thu căn nhà thì ta biết sống sao đây? Mắc chứng gì vậy? Ta lấy cái căn nhà rách nát của ngươi làm gì? Ta đã nói rồi, ta là người thưởng phạt phân minh. Lũ sói mắt trắng không biết ơn, không đáng để tôi tốn một xu. Cương ca, ngài không phải quen biết vị tổng tài vạn kim quyền thế ngập trời đó sao? Lần này ngài nhất định phải cứu chúng tôi. Cứu chúng tôi, Cương ca. Tất cả im miệng cho ta. Thật là ngu xuẩn. Đến lúc này rồi, vậy mà còn không biết ai mới là thần tài thực sự của các người. Mày câm mồm cho tao. Có phần mày lên tiếng ở đây sao? Không cầu xin anh Cương, chẳng lẽ lại đi cầu xin tên phế vật Ngụy Sở này sao? Tôi chỉ nói phép thôi. Tôi nào có quen biết gì tổng tài tập đoàn Vạn Kim chứ?
Chẳng lẽ tên phế vật Ngụy Sở này lại thật sự có chỗ dựa nào đó? Không thể nào. Hắn chỉ là bị tôi đạp dưới chân như một con cờ hó mà thôi. Bây giờ cũng chỉ xứng đáng liếm giày cho tôi. Các người khóc lóc cái gì vậy? Dự án của làng chúng ta là miếng bánh ngon đấy. Đợi dự án khu nghỉ dưỡng triển khai, nhận tiền đền bù. Chút tiền này tính là cái rắm gì? Anh Cương nói đúng. Mọi người đừng khóc lóc nữa. Đợi tiền đền bù xuống, chút tiền lẻ này tính là gì chứ? Cứ coi như cho súc vật ăn. Đúng. Con người ta, điều đáng sợ nhất chính là tự lừa dối chính mình. Ngô Cương, nếu mày còn chút lương tâm nào thì hãy thành thật khai báo đi. Nếu không thì bài vị mấy đời nhà họ Ngô của mày đều sẽ bị đuổi ra khỏi từ đường. Mày bớt nói nhảm ở đây đi. Chỉ bằng mày mà còn muốn đối đầu với anh Cương, thằng hề nhảy nhót. Mọi người đừng tin hắn. Anh Cương, đừng để ý đến hắn. Chúng ta tranh thủ thời gian tổ chức hôn lễ, đừng để lỡ giờ tốt. Đúng. Ngụy Sở này, bà Hoa trích trời ai mà chẳng biết. Mọi người đều không phải trẻ lên ba. Mày lấy gì ra mà so với tao? Muốn so giàu với tao thì mày phải đưa ra chút thứ gì đó thật sự chứ. Vậy thứ thật sự trong miệng mày là chỉ cái gì? Mở to mắt của mày ra mà nhìn cho rõ. Cái gì gọi là thực lực? Mấy đứa chúng mày đi lấy sính lễ của tao đến đây. Cương tử quả nhiên là người từng lăn lộn ở tỉnh thành, từng trải sự đời. Sính lễ này nhìn là thấy sang trọng rồi. Hôm nay tôi sẽ cho cô biết, cô đi theo tôi là phúc đức tu luyện cả đời. Món sính lễ đầu tiên, 10 thỏi vàng. Vừa vào đã là vàng miếng. Lão gia, phát tài rồi. Sính lễ thứ hai, một chiếc Porsche. Porsche đấy. Ông cậu tôi 50 mấy tuổi, mới vay tiền mua một chiếc. Con nhỏ này số mệnh thật tốt. Sính lễ thứ ba, một căn biệt thự Hương Tạ Thủy quận. Quá lợi hại. Sao vậy? Ngụy Sở ngây người ra rồi chứ gì. Cả đời mày chưa từng thấy nhiều thứ đáng giá thế này đâu nhỉ. Ta thấy bây giờ mày còn tư cách gì để tranh với tao nữa. Tuy nhiên, nếu bây giờ mày quỳ xuống xin lỗi tao, tao có thể bỏ qua chuyện cũ, tiếp tục để mày làm chó giữ cửa cho tao. Mấy thứ đồ bỏ đi này cũng xứng để ở đây khoe khoang sao? Ai vậy? Phụng mệnh đại tiểu thư Tô gia đặc biệt đến tặng tân cô gia một chút quà mọn. Tô gia, toàn bộ Đông tỉnh trừ Tô thị tập đoàn ra, ai còn dám tự xưng mình là Tô gia? Mày thật không biết xấu hổ. Mày nói đúng, trừ Tô thị tập đoàn ra, quả thực không ai dám tự xưng là Tô gia nữa. Cương ca, tôi biết người phụ nữ này là thư ký bên cạnh tổng giám đốc Tô thị tập đoàn. Hóa ra hôn lễ của ta đã kinh động đến Tô gia, đặc biệt đến chúc mừng ta. Thật là thất lễ quá. Chẳng lẽ Ngô Cương nghe tin rút vốn đầu tư mà không hề lo lắng chút nào sao? Hóa ra là có quan hệ với Tô thị. Suýt chút nữa để Ngụy Sở lừa rồi. Nó còn muốn đối đầu với Cương ca. Mơ giữa ban ngày. Ngụy tiên sinh, tiểu thư nhà tôi đặc biệt bảo tôi dâng lên một chút quà mọn, mong tiên sinh vui lòng nhận cho. Cái gì? Hắn chỉ là một tên công nhân thôi mà. Có phải mấy người nhầm lẫn rồi không? Chỉ bằng ngươi cũng xứng để nghi ngờ mệnh lệnh của tiểu thư nhà ta sao? Dâng bảo vật, người nổi tiếng xứng với đồng hồ nổi tiếng. Món quà đầu tiên, đồng hồ Rolex phiên bản vàng giới hạn. Cái bình thường này cũng phải mấy chục vạn, cái này cũng phải 100 vạn. Món quà thứ hai, để tân cô gia có một thân thể khỏe mạnh,
đặc biệt tặng một củ nhân sâm ngàn năm. Trước đó lão Lý đầu làng gặp trên núi một củ nhân sâm 100 năm, đổi được một căn biệt thự trong thành phố. Củ này trị giá bao nhiêu? Ngọc trai xứng gia nhân, bảo mã xứng anh hùng. Món thứ ba, một chiếc Bugatti. Món cuối cùng, một căn biệt thự Hán Hải Lan Đình ở Đế Đô, trị giá 300 triệu. Trời đất ơi, cái này thật không công bằng. Chỉ là chút quà mọn, mong Ngụy tiên sinh đừng chê. Cương Tử ngầu vậy mà, chỉ tặng 3 món sính lễ này. Cô nhóc này vừa ra tay là dập tắt Cương Tử ngay. Tại sao? Hắn, Ngụy Sở chỉ là một tên ăn mày bẩn thỉu bị đuổi khỏi thôn, làm sao có thể leo lên mối quan hệ với đại tiểu thư nhà họ Tô chứ? Đó là do các người có mắt như mù. Tôi xin nhận tấm thịnh tình của tiểu thư, nhưng trong lòng tôi đã có người rồi. Mời Tô tiểu thư đừng lãng phí thời gian vào tôi nữa. Anh thật sự có hôn ước với nhà họ Tô sao? Nhà họ Tô này lợi hại lắm sao? Anh đã nói rồi, có anh ở đây sẽ không có bất kỳ ai ép em làm bất cứ điều gì. Anh chính là chỗ dựa vững chắc nhất của em. Chúng ta không cần dựa vào bất kỳ ai. Chẳng lẽ Ngụy Sở thật sự là vị đại gia bí ẩn đó, nhà tài trợ đứng sau thôn Bách Lâm? Chính là hắn, bớt sang ngôn ở đây. Anh còn định diễn trò đến bao giờ nữa? Thật sự đã đánh giá thấp anh rồi. Anh tìm nhiều diễn viên thế này, nào là vệ sĩ, nào là tổng tài, lại còn nhà họ Tô nữa chứ. Sao anh không nói cả Đông tỉnh đều là của anh luôn đi? Đầu tiên, nhà họ Tô đến đây không phải do tôi sắp đặt. Hơn nữa, nếu nói cả Đông tỉnh đều là của nhà tôi thì đúng là hơi quá. Vớ vẩn, đến đứa ngốc cũng biết. Nếu nói 2/3 thì còn tạm được. Đủ rồi Ngụy Sở, sự kiên nhẫn của ta là có hạn. Mau giao Ngụy Tiểu Tĩnh cho ta. Hôm nay ta phải mang cô ấy đi, xem ai dám cản ta. Đi thôi, hôm nay anh đưa em về nhà. Đi đâu? Cương Tử, cậu không sao chứ? Ta nói cho ngươi biết, em trai ngươi cũng là do ta đánh. Tôi đầu tư vào ngôi làng này là để cải thiện điều kiện kinh tế của quê hương chúng ta, cải thiện đời sống của người dân trong làng này. Không ngờ lại bị hai con chuột nhắt các ngươi làm cho nó kinh tởm thế này. Cương Tử là người dẫn dắt cả làng làm giàu, sao ngươi có thể đối xử với hắn như vậy? Ta thấy mày là chán sống rồi. Hắn ra tay trước. Đồ tạp chủng, ta nói cho mày biết, mau giao Ngụy Tiểu Tĩnh ra đây cho tao, nếu không thì hai đứa bay đừng hòng rời khỏi đây. Lão tử hôm nay nhất định phải băm vằm mày ra. Nếu bây giờ mày quỳ xuống cầu xin tao, tao còn có thể suy xét để lại cho mày một cái xác nguyên vẹn, cho mày vào mộ tổ. Nếu mày không biết điều, tao sẽ lập tức gọi Long Ca đến, giải cho cốt của mày lên núi, để mày thành ma đói. Mày cười cái gì? Nếu tao nhớ không nhầm thì Long Ca trong miệng mày hình như là tên tay sai dưới trướng Giang Thiên. Mày biết chuyện này nghiêm trọng đến mức nào là tốt rồi. Mày không thì bảo đám tay sai của mày đi dò la xem Giang Thiên nếu như dám động vào một đầu ngón tay của tao sẽ có kết cục gì. Long Ca, sao cái tên này nghe quen tai thế nhỉ? Long Ca mà cũng chưa nghe nói tới. Đó là thuộc hạ của Giang Thiên, thủ phủ Đông tỉnh. Nghe nói quan hệ với Cương Tử rất tốt. Tên này làm việc rất tàn nhẫn, cho vay nặng lãi, không trả được tiền thì chặt tay chặt chân. Sợ cái gì? Chẳng phải rất tốt sao? Hôm nay để Long Ca xử Ngụy Sở, em gái nó thuận lợi gả cho Ngô Cương, chúng ta còn có thể vớ được một mẻ lớn. Nghĩ cũng hay thật đấy. Đến lúc đó thì xem các người có mạng mà hưởng không. Đại ca, bớt nói vài câu đi. Ghê gớm thật. Sắp tiêu đời đến nơi rồi mà mồm còn cứng hơn cả vịt. Ngụy Sở, mày có biết Long Ca là người như thế nào không? Hắn không phải người dễ chọc đâu. Tao nói thật đấy Ngụy Sở, người trong thôn đều là nhìn mày lớn lên cả. Mày mấy cân mấy lạng, mọi người không biết sao? Thật sự nghĩ Long Ca không dám động vào mày? Hắn chỉ là một tay sai dưới trướng Giang Thiên thôi, còn chưa xứng để lọt vào mắt tao. Mày giỏi lắm. Mày dám nói Long Ca là cún? Vậy mày là cái gì? Mày định nói là Giang thủ phủ cũng là một tay sai do mày nuôi sao? Giang Thiên sao? Nếu cứ phải nói như vậy
thì cũng được. Được rồi. Mày dám sỉ nhục cả Giang thủ phủ. Hôm nay dù Ngọc Hoàng có đến cũng không cứu được ngươi. Alo, Long ca. Là tôi. Thôn chúng tôi có một kẻ điên. Hắn dám sỉ nhục Giang thủ phủ. Đúng, người ở đây. Được, tôi canh chừng hắn cho ngài. Được, đợi ngài. Ngụy Sở, ngày tiêu đời của ngươi đã đến. Đắc tội Vạn Kim tập đoàn, đắc tội Giang thủ phủ. Ngươi có mấy cái đầu cũng không đủ dụng. Xem ra như vậy, Giang Thiên và cha ngươi là chỗ dựa lớn nhất của ngươi rồi. Tốt lắm. Vậy hôm nay ta sẽ cho ngươi tiêu đời cho rõ ràng một chút. Giang Thiên, ta cho ngươi nửa giờ. Mang lão cẩu Ngô Vân Long đến thôn Bách Lâm cho ta. Nếu không thì đừng làm thủ phủ nữa. Ngô Vân Long, cha của Ngô Cương. Vân Long, gần đây ngươi làm rất tốt. Tiếp tục cố gắng. Vạn Kim tập đoàn sẽ không bạc đãi người đâu. Đa tạ thủ phủ yêu ái, Ngô gia ta mới có được như ngày hôm nay. Ngươi có được ngày hôm nay là nhờ vị kia chiếu cố thôn Bách Lâm. Thuộc hạ hiểu rồi. Ngô gia ta nguyện dâng ra 9 phần tích lũy, kính xin thủ phủ giới thiệu trước mặt Kim chủ. Biết rồi. Đi làm việc đi. Đa tạ thủ phủ thanh toàn. Giang Thiên, ta cho ngươi nửa giờ. Không mang theo tay sai Ngô Vân Long đó đến thôn Bách Lâm gặp ta thì đừng làm thủ phủ nữa. Người đâu, chuẩn bị xe đi thôn Bách Lâm. Ngô Vân Long, ta cho ngươi 10 phút đến thôn Bách Lâm. Nếu không, tự gánh lấy hậu quả. Lẽ nào là vị kim chủ kia muốn gặp ta? Thật là trời giúp ta. Ngô gia sắp sửa đổi đời rồi. Mau, đi thôn Bách Lâm. 10 phút nữa, các người sẽ biết rốt cuộc là ai ở thôn Bách Lâm vẫn luôn âm thầm cống hiến. Tên khốn kiếp, mau quỳ xuống. Xin lỗi Cương ca, chọc giận thủ phủ, đừng liên lụy đến chúng ta. Thẩm yên tâm, hôm nay mỗi người ở đây ta sẽ tính sổ từng người một. Ta, Ngụy Sở, nói được làm được. Nếu Long ca đến rồi, ta hy vọng cái miệng của ngươi vẫn còn cứng như vậy. Alo, con trai, con hãy chuẩn bị cho tốt. Vị kim chủ của Vạn Kim tập đoàn sẽ tham dự hôn lễ của con. Ta và Giang thủ phủ sẽ đến ngay, nhớ đừng giở trò gì đấy. Cái gì? Giang thủ phủ và vị đại nhân vật kia sẽ đích thân đến dự hôn lễ của con. Được rồi, con biết rồi. Nghe thấy không, đồ bỏ đi. Lát nữa nhân vật lớn thực sự sẽ đến dự hôn lễ của ta. Tao xem mày, tên hề này, còn diễn trò được nữa không? Tôi không nghe nhầm đấy chứ? Giang thủ phủ và kim chủ đứng sau tập đoàn Vạn Kim muốn đến Bách Lâm thôn chúng ta. Hôm nay là ngày gì vậy trời? Mày có bị ngốc không? Hai vị đại nhân vật này đương nhiên là đến để ủng hộ anh Cương rồi. Nếu không thì tự dưng sao lại đến cái vùng quê nghèo nàn này chứ? Thím đã nói tương lai của Ngô Cương nhất định sẽ sáng lạn. Đến cả Giang thủ phủ cũng đến dự. Thật là nở mày nở mặt. Anh, nhân vật lớn thực sự sắp đến rồi. Nghe tôi, chúng ta đi nhanh thôi. Đây là mệnh lệnh của tôi. Nếu bọn họ không đến, chính là chán sống rồi. Giả vờ, cứ tiếp tục giả vờ đi. Tao cũng hơi nể phục mày đấy. Lúc này mà mày vẫn còn đứng được. Lát nữa, Giang thủ phủ và vị đại nhân vật kia sẽ đích thân đến dự hôn lễ của tôi. Nếu tôi là mày, đã sớm chuồn thẳng rồi. Phải đấy. Không như mấy tên ngốc nào đó thuê mấy diễn viên đến đây bà hoa chích chòe. Tôi khuyên ông đừng vội kết luận. Nếu không lát nữa người ta đến rồi, không biết cái bản mặt già này của ông có chịu nổi không? Được lắm, thằng danh con. Tao vất vả nuôi mày bao nhiêu năm, hôm nay mày dám nói chuyện với tao như vậy?
Thưa bà con lối xóm, tôi thay mặt nhà họ Ngụy dọn dẹp môn hộ. Chồng, thằng danh con, mày dám đánh cả chú ruột của mình. Mày không sợ quả báo sao? Quả báo? Năm đó, hai người vì 10 vạn mà bán tôi vào xưởng đen. Lúc đó hai người có biết mình là chú thím ruột của tôi không? Bây giờ lại dùng cái danh nghĩa họ hàng thối nát này để trói buộc tôi. Mày nói bậy bạ gì đó? Chúng ta chỉ vừa mới nói mấy câu giận dỗi thôi. Rõ ràng là mày tự bỏ nhà ra đi. Liên quan gì đến chúng ta? Đúng vậy, thằng danh con này, bố mẹ mày mất sớm, đều là chúng ta nuôi mày bao nhiêu năm nay. Đúng là đồ vong ân bội nghĩa. Hai người đúng là nói dối mà không biết ngượng. Năm đó là hai người bán Ngụy tiên sinh vào xưởng đen. May mà Ngụy tiên sinh sống sót, tự mình trốn thoát, còn tự tay gây dựng cơ đồ, xây dựng nên đế chế thương mại, còn luôn đưa tiền cho hai người, để cho cái vùng trò ăn đá gà ăn sỏi này đã phát triển đến ngày hôm nay. Bây giờ xem ra, thật đúng là nuôi ong tay áo. Ngươi đúng là ngậm máu phun người. Trông quen không? Chính là tên buôn người năm đó giao dịch với các ngươi. Các ngươi còn muốn chối cãi thế nào nữa? Người này năm xưa quả thực đã từng xuất hiện ở nhà lão Ngụy. Lúc đó tôi còn thấy lạ. Công đạo tự tại lòng người. Đợi các người đến đó rồi, xem các người ăn nói thế nào với cha mẹ ta. Mọi người đừng tin hắn ta. Hắn chỉ là một tên công nhân bẩn thỉu. Hắn ta lấy đâu ra nhiều tiền như vậy? Ngươi chỉ là một tên vô tích sự trắng tay. Mày còn không bằng tay sai đầu làng. Cương Tử nói đúng đấy. Ai biết được ảnh của mày có phải đã qua chỉnh sửa không? Chúng tôi không tin. Chính vì mày tay trắng, chẳng làm nên trò trống gì, mày mới dùng nhiều cách như vậy, thuê nhiều diễn viên như vậy để thỏa mãn lòng tự tôn của chính mình. Ngươi còn làm loạn đám cưới của em gái ruột ngươi, khiến mọi người đều không vui. Âm mưu nhỏ nhen của ngươi, ngươi tưởng ta không nhìn ra sao? Cho dù ta không nhìn ra, dân làng ở đây họ không nhìn ra sao? Đúng vậy, lão Ngụy ta sống ở làng này bao nhiêu năm, nếu không phải ta nuôi cái đồ vô ơn như mày thì mày đã tiêu đời từ lâu rồi. Mày còn có ngày hôm nay. Ta đúng là nuôi ong tay áo. Ta đúng là tạo nghiệp mà. Cái ăn cái mặc của ông tất cả đều là do ta. Nếu không phải ta nể mặt em gái ta vẫn luôn sống ở trong làng chỉ với cái thân bài bạc của ông, thì làm sao có được cuộc sống an nhàn sung sướng như ngày hôm nay. Mọi người đừng tin lời bịa đặt của hắn. Hắn ta chỉ là một tên ăn mày bẩn thỉu, một kẻ ngay cả chú thím ruột của mình cũng có thể vu khống. Trong miệng hắn ta có câu nào là thật không? Mày dám đánh tao? Ta đánh chính là cái miệng. Chuyên đi đặt điều nói xấu của thím. Năm đó thím bán ta đi, ta cũng không so đo. Hơn nữa, đến giờ ta vẫn chưa nghe được một lời xin lỗi từ thím. Anh đừng dây dưa với những tên vô lại này nữa. Anh nghe ta trước đã. Chúng ta đi nhanh lên, nếu không lát nữa Long ca và thủ phủ đến thì sẽ thật sự không còn cơ hội. Ngô Cương hắn sẽ không làm gì tôi đâu. Tôi đã nói rồi, hôm nay anh đến đây là để đưa em đi. Tuyết chắn ta khai sơn, nước cản ta ngăn biển. Em gái của Ngụy Sở ta không phải loại lưu manh có thể tùy tiện sỉ nhục. Đồ vô dụng. Hôm nay người đã đắc tội, tất cả bà con có mặt ở đây rồi cũng đắc tội với người che chở cho Bách Lâm thôn là Giang thủ phủ và Long ca. Hôm nay người khó thoát. Người chạy loạn nhiều năm như vậy, mất ở Bách Lâm thôn cũng coi như là lạc diệp quy căn rồi. Long ca, xông lên, đi theo ta. Người có phải nhập tâm quá sâu rồi không? Người thật sự cho rằng Giang thủ phủ sẽ đến cứu người sao? Ai dám ở đây làm loạn? Tên khốn nạn không biết điều, dám ở địa bàn của lão tử làm loạn. Lại đây cho lão tử. Long ca, ngày cuối cùng cũng đến rồi. Tôi sợ thằng nhãi này chạy. Đúng, chính là hắn. Còn muốn chạy? Hắn thuê một đám diễn viên về thôn làm loạn, còn dám nói Giang thủ phủ phải quỳ xuống xin lỗi hắn. Đây rõ ràng là thách thức uy quyền của ngài. Khách quý của Giang thủ phủ ta đều biết. Ngươi là cái thá gì? Ngay cả ta mà ngươi cũng không biết. Xem ra tay sai này của ngươi làm không xứng chức. Ngụy Sở, ngươi đây là chán sống. Long ca là đại tướng đệ nhất của Giang thủ phủ, há có thể để loại phế vật như ngươi nhục mạ sao? Nhãi danh, miệng ngươi cứng lắm, lát nữa sẽ đánh rụng răng ngươi. Ngươi có còn cứng miệng nói nữa không? Ra tay. Long ca, chuyện này có hiểu lầm, xin ngài đại nhân đại lượng tha cho anh tôi lần này. Anh tôi thật sự chưa từng nhục mạ ngài.
Em dâu đã lên tiếng. Vậy thì cho ngươi một cơ hội. Bây giờ quỳ xuống, khấu đầu. Từ đây đến đường cái, chuyện hôm nay coi như xong. Không sao, tôi thay anh tôi. Được thôi, tôi đồng ý. Vừa rồi nói cứng lắm mà, bây giờ lại bắt đầu sợ rồi. Phế vật. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau khấu đầu đi. Nếu không lát nữa chủ tử ngươi đến, sẽ không có lòng nhân từ như ta đâu. Điên rồi, thật sự điên rồi. Ngụy Sở, ngươi thật sự muốn chầu trời thì không ai cản ngươi. Nhưng nếu vì ngươi hôm nay đắc tội Giang thủ phủ, thì cả thôn chúng ta sẽ tiêu đời. Ngươi có biết không? Quả nhiên, cái tầm nhìn nông cạn của thím vẫn chỉ quan tâm đến mấy đồng tiền hôi thối đó. Ngươi, sao? Hối hận rồi? Đồ ngu. Hôm nay ta sẽ cho ngươi biết, trời Đông Tỉnh chính là trời Giang Thiên. Không phải thứ mèo mà gà đồng nào cũng có thể đụng vào được. Ra tay. Ai cho các ngươi lá gan dám bất kính với Ngụy tiên sinh? Ngụy Sở ơi Ngụy Sở, đến lúc này ngươi lại trốn sau lưng một người đàn bà sao? Ngươi thật xứng đáng với cái mũ xanh ta đội cho ngươi năm đó. Ngụy Sở, ngươi không phải rất ngầu sao? Sao giờ lại thành rùa rụt cổ rồi? Con khốn, nhìn ngươi da thịt non mềm, gậy gộc không có mắt. Theo cái đồ ngu này không đáng đâu. Ta khinh. Mắt ngươi mù rồi, dám sỉ nhục Ngụy tiên sinh. Ngày hôm nay trở đi, Vạn Kim tập đoàn nhất định sẽ thanh toán sạch sẽ. Lũ cặn bã các ngươi, nữ lột sạch, treo ở đầu làng. Còn tên ngu này đưa đến nhà máy thép nấu chảy. Ta xem ai dám. Muốn ra tay thì nhanh lên, còn 2 phút nữa Giang Thiên đến rồi. Ngươi còn ngươi nữa đều không có tư cách đứng nói chuyện với ta. Ta thật sự rất bội phục ngươi. Đến lúc này rồi mà vẫn còn cứng họng. 30 giây, ta sẽ xé nát cái miệng thối của ngươi. Kia chẳng phải là Giang thủ phủ sao? Giang thủ phủ thật sự đến rồi. Lão bản, sao ngài lại đến đây? Mọi người đang làm gì vậy? Là thế này, có vài con ruồi bay vào. Tôi sẽ tìm người dọn dẹp ngay. Rồi, một kẻ tự tìm đường nộp mạng, ngu xuẩn đến cùng cực. Ngài không cần bận tâm, tôi sẽ lập tức sai người dọn dẹp nó. Rồi, Bách Lâm thôn thật lợi hại. Giang thủ phủ, cung nghênh Giang thủ phủ đến dự hôn lễ của tôi. Gia phụ không đến cùng ngài sao? Tôi xin nhắc lại lần nữa, hắn đến hay không đều là chuyện của Ngô Vân Long, tôi không liên quan gì cả. Ngữ khí của Giang thủ phủ hình như có chút bất mãn với Ngô gia. Nhưng mà cha tôi đến muộn, quả thật không ổn. Chỉ là xem ra lời họ Ngụy nói trước đó, bảo Giang thủ phủ đưa cha tôi đến, hoàn toàn là khoác lác. Nghĩ cũng phải, chỉ là một tên hề nhảy nhót, làm sao có thể có quyền thế ngập trời như vậy. Xin lỗi Giang thủ phủ, là tôi đường đột rồi. Trước đó là anh vợ của vợ tôi, hắn thể son sắt với tôi rằng ngài sẽ dẫn ba tôi đến cùng. Tôi cũng không nghĩ ngợi gì, tôi liền tin. Cho nên tôi mới hỏi ngài, vừa rồi cậu gọi hắn là gì? Anh vợ phế vật. Đúng vậy, chính là hắn đó. Năm xưa bị bán vào xưởng đen, làm nô lệ 5 năm. Giang Thiên, trời đã tối rồi, ngươi có dám đến chậm hơn nữa không? Ta chán sống. Ai cho mày lá gan dám nói chuyện với Giang thủ phủ như vậy hả? Ai lại cho mày lá gan dám nói chuyện như vậy hả? Khốn kiếp, làm lỡ đại sự của lão tử rồi.
Giang thủ phủ bớt giận. Nhất định là tên vô dụng này, nói năng sắc sược, chọc giận ngài. Tôi sẽ dạy dỗ hắn cho ngài. Chư vị, kẻ này, Ngụy Sở, bỏ nhà bỏ em gái nhiều năm, giờ nghe nói trong làng giải tỏa, dẫn theo một con thối tha về làng gây rối, thật là bất trung. Thím, nuôi nấng tên phế vật này bao năm, hôm nay đánh đập và chửi rủa thím nó, thật là bất hiếu, nhục mạ Giang thủ phủ, có ý đồ ngăn cản sự phát triển của dự án khu nghỉ dưỡng, cắt đứt đường tài lộc của chúng ta, thật là bất nhân bất nghĩa. Nói đúng, đây chính là một súc sinh không biết ơn. Tôi đại diện cho thôn Bách Lâm trục xuất kẻ này ra khỏi từ đường, vĩnh viễn không được về làng. Tôi đề nghị nhà lão Ngụy chúng tôi trục xuất đứa con bất hiếu Ngụy Sở này ra khỏi nhà họ Ngụy vẫn chưa đủ, cả tên cha mẹ và em gái nó cùng xóa sạch thôn Bách Lâm chúng tôi. Tuyệt đối không có loại bất trung bất hiếu, kẻ bất nhân bất nghĩa, tên ngoan cố, nên xử lý như vậy. Còn dám bất kính với Giang thủ phủ, đủ để nó tiêu đời vạn lần rồi. Được, các người làm tốt lắm, đa tạ Giang thủ phủ, tôi nhất định sẽ giúp ngài chút cơn giận này. Ta sẽ trong từ đường tổ tông thay thôn Bách Lâm chúng ta thanh lý môn hộ. Thanh lý? Ta lại quên mất, hôm nay nên thanh lý chính là các người. Giang Thiên, người thật sự nhẫn nại đấy, có thể nghe tên phế vật này lại nhảy lâu như vậy. Đông tỉnh này rốt cuộc là họ Ngô hay là họ Giang đây? Anh, đó là Giang thủ phủ. Anh chửi Ngô Cương thì thôi đi, sao lại cả Giang thủ phủ, nhân vật lớn như vậy cũng chửi? Cầm miệng, hắn ta muốn tiêu đời thì cứ việc, không cần quan tâm hắn, đừng có liên lụy đến chúng ta. Thằng nhãi này, mày chán sống rồi sao? Sao lại nói chuyện với Giang thủ phủ như thế? Ai cho mày cái gan dám nói chuyện như vậy? Ngụy Sở, tên phế vật, đều tại ngươi lăng mạ Giang thủ phủ, giờ thì đến cả Cương tử cũng bị vạ lây rồi. Mày mau cút lại đây cho tao, xin lỗi đi. Mày thì là cái thá gì, dám ở đây chỉ tay 5 ngón. Cút đi. Thôi rồi, Giang thủ phủ nổi trận lôi đình rồi, ngay cả Ngô thiếu gia cũng đánh. Không được, chúng ta không thể dây vào hắn ta được. Nếu không, đừng nói đến việc di rời, cả Bách Lâm thôn đều sẽ bị vạ lây theo hắn. Thụ phú đại nhân, anh tôi xa nhà đã lâu, không hiểu quy củ, tôi xin thay mặt anh ấy tạ lỗi với ngài. Ngụy tiểu thư, cô nói quá lời rồi, đại lễ như vậy làm sao tôi có thể nhận cho được? Thôi rồi, rõ ràng là muốn xử lý Ngụy Sở rồi, ai đến cũng không được nữa rồi. Đông tỉnh Giang Thiên, cung nghênh Ngụy tiên sinh. Ngụy tiên sinh, anh, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Không thể, tuyệt đối không thể nào. Giang Thiên đến muộn, mong Ngụy tiên sinh trách phạt, kính xin Ngụy tiên sinh trách phạt. Nếu anh đến sớm hơn, tôi đã không thể thấy được những năm qua tôi giúp đỡ chăm sóc bà con quê hương oai phong đến nhường nào. Ngụy tiên sinh, mọi tội lỗi đều tại tôi, hôm nay tôi nhất định sẽ cố gắng cho ngài một lời giải thích. Những kẻ hôm nay bất kính với Ngụy tiên sinh, ta Giang Thiên sẽ thanh toán từng người. Giang thủ phủ, có phải ngài nhầm lẫn rồi không? Anh ta chỉ là một nông dân công từ xưởng đen ra, anh ta dựa vào cái gì mà khiến ngài phải có thái độ như vậy khi nói chuyện với anh ta? Xin lỗi, Giang thủ phủ, tôi đến muộn. Hỗn xược, mày có phải đã chậm trễ với thủ phủ đại nhân rồi không? Còn không mau quỳ xuống tạ tội. Cha, con làm sao? Tất cả là do tên phế vật này khiến Giang thủ phủ giận cá chém thớt lên con. Cha phải làm chủ cho con. Giang tổng, hắn ta chỉ là một đứa con hoang lưu lạc nhiều năm của thôn chúng tôi thôi. Ngài hãy nể mặt thuộc hạ, coi hắn như một tên vô dụng. Hôm nay là ngày trọng đại, ký kết với tập đoàn Vạn Kim, vẫn phải lấy đại cục làm trọng. Thật là có mắt như mù. Ý của ngài là Ngô Vân Long, người thật sự sinh ra một đứa con trai tốt đấy. Ta đồ hỗn láo. Cha,
Đừng gọi ta là cha. Hôm nay con là cha ta. Ta Ngô Vân Long không có đứa con hỗn láo như con. Cha, con làm sao vậy? Con có làm gì đâu cha. Con còn mặt mũi mà hỏi ta sao? Con tự mình làm gì? Tự con biết rõ trong lòng. Con không biết gì cả. Con chẳng làm gì cả. Ta vì Ngô gia làm lụng vất vả cả đời. Vất vả lắm mới bám được cành cao, có cơ hội làm người trên người. Nhưng bây giờ tất cả đều bị con hủy hoại. Đồ nghiệt xúc. Con thật sự là hồ đồ rồi. Con muốn đẩy Ngô gia ta xuống hố lửa sao? Con làm gì chứ? Con không biết. Cút đi. Giang tổng, chuyện hôm nay xảy ra đều là ta dạy dỗ không nghiêm. Ta không còn mặt mũi nào gặp ngài. Nó Tiểu Cương, nó chỉ là một đứa trẻ hư hỏng. Kính xin ngài tha cho nó một mạng. Cha, con thật sự không làm gì cả. Ngậm miệng lại. Ngươi thật sự mù mắt rồi. Ngụy tiên sinh, ta đã cho ngươi cơ hội, là ngươi không biết trân trọng. Cha, cứu con với. Cút, ta không có đứa con như con. Giang thủ phủ, Ngô gia chúng tôi những năm nay tận tâm tận lực. Ngài xem xét, tôi bao nhiêu năm nay làm trâu làm ngựa cho ngài. Ngài cho tôi thêm một cơ hội. Ngụy tiên sinh, hai cha con này trong làng vạn người kính ngưỡng, tôi không dám nhận đại lễ này. Ngụy tiên sinh, xin ngài xem xét, chúng ta cùng làng, tha cho tôi lần này. Con trai ngươi nói, ngươi Ngô Vân Long ở Vạn Kim tập đoàn địa vị cao, còn được Giang thủ phủ yêu ái, có hai chỗ dựa lớn này che chở. Hắn ở Đông Tỉnh ngang tàng. Đồ nghiệt chủng. Sao con nói ra được câu này? Còn không mau lại đây dập đầu tạ tội. Ngụy tiên sinh, tôi sai rồi, xin tha cho tôi. Ngụy tiên sinh, ngài muốn đánh muốn mắng tùy ý ngài. Ta Ngô Vân Long tuyệt đối không nói nửa lời oán thán, chỉ xin ngài xem xét tình cùng làng, tha cho nó một mạng. Thằng con trai nhà ngươi lúc trước muốn bẻ gãy chân ta, muốn xem thử xương cốt của ta cứng đến mức nào, sau đó lại kêu gọi cả hội trường, muốn đuổi ta ra khỏi tông miếu. Đối với trưởng nam nhà họ Ngô các ngươi mà nói, ta chẳng qua chỉ là một tên nông dân công trình thôi, chẳng làm nên trò trống gì, không phân biệt tôn ti. Cặn bã của Đông Tỉnh, đáng lẽ phải bị trừng trị. Thằng con trai nhà ngươi có bản lĩnh lớn như vậy, ta dạy dỗ không nổi rồi. Ngô Vân Long, nếu đổi lại là ngươi thì sẽ làm thế nào đây? Họ Ngô kia, nhà họ Ngô các ngươi thật là uy phong ngút trời. Ta, nhà họ Ngô tiêu rồi. Cha, nghiệt xúc, đã nói với con rồi, ngày thường ít ra ngoài lêu lỏng đi, con cứ không nghe lời. Không có đâu cha, con thật sự không có. Điều này không thể nào. Có gì mà không thể nào? Ta không có nhiều thời gian, người tốt nhất là nên đưa ra lựa chọn. Cha, cha làm gì vậy? Cha, con là con trai của cha mà cha, con sai rồi cha, cứu con. Ngụy tiên sinh, ta sai rồi, con không dám nữa đâu cha. Cha, muộn rồi. Bây giờ còn ai nghi ngờ lời ta nói nữa không? Ngụy lão bản, Ngụy tổng, là chúng tôi có mắt mà không thấy Thái Sơn, xin ngài tha cho chúng tôi. Ngụy tiên sinh, những người này xử lý thế nào? Bao nhiêu năm nay tôi luôn muốn về quê hương xem thử, muốn xây dựng quê hương cho tốt, nhưng kết quả là gì? Là tôi tự chuốc lấy phiền phức rồi, là bọn họ tham lam hư vinh, phụ lòng tiên sinh. Tôi mệt rồi. Hãy chăm sóc em gái tôi. Tôi muốn đi thăm Như Yên. Vâng. Như Yên, tôi đến muộn rồi. Bao nhiêu năm qua, ngày nào tôi cũng luôn luôn nghĩ về em. Là tôi vô dụng. Ngô Cương nói đúng. Tôi đúng là đồ bỏ đi. Những người tôi liều mạng muốn bảo vệ,
Cuối cùng tôi chẳng bảo vệ được ai. Nhưng em yên tâm, ta nhất định sẽ thay em bảo vệ Tiểu Phiêu thật tốt. Sẽ không để con bé dẫm lên vết xe đổ của chúng ta. Thời gian không còn sớm nữa. Vài ngày nữa tôi sẽ đến thăm em. Là em sao, Như Yên? Anh làm tôi đau. Xin lỗi. Thật sự xin lỗi. Cô trông rất giống một cố nhân đã mất của tôi. Tôi là Tô Mặc Tuyết, nhà họ Tô ở Thượng Kinh. Cách bắt chuyện của anh khá đặc biệt. Tôi thật sự nhận nhầm người. Nếu cô cảm thấy bị xúc phạm, tôi có thể bồi thường cho cô. Tôi chỉ là quá nhớ cô ấy. Vừa rồi vô tình nghe được những lời anh nói trước mộ. Chắc hẳn anh rất yêu vợ mình. Bồi thường thì thôi, tôi nghĩ chúng ta sẽ còn gặp lại. Ngụy tiên sinh, ngài không sao chứ? Truyền lệnh xuống cho tập đoàn rút khỏi cuộc cạnh tranh hợp đồng chục tỷ này. Để bồi thường cho nhà họ Tô, chỉ cần nhà họ Tô đồng ý hủy hôn, sẽ rót vốn để nhà họ Tô trở thành doanh nghiệp hàng đầu Thượng Kinh. Vâng. Dạo này đại bá có đến gây phiền phức không? Không có. Tô lão gia sai người đem đến một tấm thiệp mời, nhất định phải mời ngài đến dự tiệc đính hôn của Tô thiếu gia. Tiệc đính hôn gì? Chỉ là để thằng ngốc đó nắm quyền tập đoàn Tô thị, muốn bức tôi thoái vị thôi. Nhà họ Tô ngày càng hưng thịnh, rõ ràng đều là công lao của tiểu thư, nhưng những người này lại chỉ muốn qua cầu rút ván. Là của tôi, không ai có thể cướp đi. Chỉ là không biết cô gái nhà ai lại đáng thương vậy, sắp phải gả cho thằng ngốc Tô chết kia rồi. Nói cũng trùng hợp là con gái út của nhà họ Liễu ở thôn Bách Lâm. Cô ra ngoài trước đi. Ngày mai tôi phải xem thử Tô Đại Cường muốn giở cho gì. Vị này là bạn của anh sao? Không phải, tôi không quen. Tôi xin phép thất lễ một chút. Cứ tự nhiên. Hoan nghênh. Xin hỏi các hạ, tôn tính đại danh. Tôi là Ngụy Sở. Ngụy Sở. Sao tôi không nhớ trong danh sách khách quý có cái tên này nhỉ? Xin hỏi anh có thiệp mời không? Tôi không cần thiệp mời gì cả. Tôi có thể đến đây chính là thiệp mời tốt nhất rồi. Thì ra là không có thiệp mời. Vậy thì đừng nói nhảm nữa. Từ đâu đến thì cút về đó đi. Phải biết rằng nơi này không phải là nơi chứa chấp những kẻ nghèo hèn như tên ăn mày hôi hám nhà ngươi. Ai dám nói vị hôn phu của Tô Mặc Tuyết ta là ăn mày? Sao lại là cô? Tôi đã nói rồi, chúng ta sẽ còn gặp lại. Ngụy tiên sinh. Thật không ngờ Ngụy tiên sinh lừng lẫy trong giới thương nghiệp cũng có lúc kinh hoàng thất thố như vậy. Tôi không nhìn nhầm chứ? Tô Mặc Tuyết luôn làm theo ý mình, vậy mà lại chịu hạ mình đến tham dự lễ đính hôn của con trai tôi. Đại bá nói đùa rồi. Nếu tôi không đến, chẳng phải là phụ lòng vở kịch mà đại bá dày công dàn dựng sao? Nói gì vậy? Gì mà tôi dày công dàn dựng chứ? Tập đoàn Tô thị vốn dĩ nên thuộc về con trai tôi, Tô Chiết. Không giống cô, một đứa con hoang được nhặt về lại còn muốn tranh giành gia sản với con trai tôi. Này, cô có biết không, nếu không phải nhà họ Tô cho cô cơ hội này, cô còn không xứng mang họ Tô đâu. Bao nhiêu năm nay nếu không phải vì tôi, tập đoàn Tô thị đã sớm phá sản rồi. Bây giờ muốn tôi giao lại tập đoàn Tô thị mà tôi gầy dựng nên cho ông, dựa vào đâu? Tôi nói thật cho cô biết, nhà họ Tô chúng tôi không bao lâu nữa sẽ ký được hợp đồng 100 tỷ, một bước trở thành danh gia vọng tộc. Cho dù trước đây cô có công lao với nhà họ Tô thì đã sao? Cô rốt cuộc cũng chỉ là đồ hoang mà thôi. Gia tộc tuyệt đối sẽ không thừa nhận. Chỉ có con trai tôi mới được mọi người ủng hộ.
Tầm nhìn đầu tư của cô Tô, tôi có nghe nói qua. Nhưng mà cách hành xử của nhà họ Tô các người cũng quá khó coi rồi. Ngươi là cái thá gì dám bình phẩm nhà họ Tô tôi? Ngươi đủ tư cách sao? Anh ấy là vị hôn phu của tôi. Đủ chưa? Tô Mặc Tuyết, cô đừng tưởng tôi không biết cô đang tính toán cái gì. Cho dù bây giờ cô kết hôn cũng vô ích thôi. Gia tộc chúng tôi tuyệt đối sẽ không dính dáng gì tới loại con hoang như cô. Thế này đi, cô ngàn vạn lần đừng nói đại bá trước đây chưa từng chăm sóc cô. Số tiền này nếu biết điều thì lập tức nhặt số tiền này lên, rồi dẫn theo tên trai bao bên cạnh cô. Cút nhanh đi, đừng làm bẩn mắt của các vị khách quý ở đây. Xem như nể mặt, mọi người đều là người nhà họ Tô. Tôi đã rất nể mặt ông rồi, đừng có được voi đòi tiên. Sao? Nói tên trai bao bên cạnh cô như vậy, cô không chịu được sao? Nghĩ lại, cô đúng là đồ tiện nhân. Trước kia, nhà họ Tô đã giới thiệu cho cô biết bao nhiêu công tử nhà quyền quý, cô đều trướng mắt. Tôi còn tưởng Tô Mặc Tuyết cô thì có tầm nhìn cao sang đến mức nào chứ. Cuối cùng thì sao? Vẫn cứ tìm một tên vô dụng. Đúng là hạ tiện. Đủ rồi, ông biết anh ấy là ai không? Thành tựu của anh ấy đâu phải hạng người ăn hại như các ông có thể sánh bằng. Vậy sao? Anh ta là ai vậy? Khiến cô phải bênh vực anh ta như vậy? Chẳng lẽ là vừa được chuộc thân từ quán bar nào đó? Ông giữ mồm giữ miệng cho tôi. Nếu ông còn vô lễ như vậy, có tin tôi sẽ khiến con trai ông không tổ chức được tiệc đính hôn không? Cô dám? Tôi nói cho cô biết, Tô Mặc Tuyết, ngày hôm nay là do lão gia tự tay sắp đặt. Cô dám làm trái ý lão gia, chẳng lẽ không sợ bị đuổi ra khỏi nhà họ Tô sao? Tôi mặc kệ ông ta là lão gia hay là trời. Muốn tôi giao đế chế thương mại, tôi vất vả gây dựng bao nhiêu năm nay cho các người, không đời nào. Con nhỏ thối tha, cô dám làm phản tôi. Chuyện nhà họ Tô tôi vốn không muốn xen vào, nhưng mà vị trí gia chủ vốn dĩ là người có năng lực đảm nhiệm. Đồ bỏ đi của gia tộc như ông, chỉ giỏi đặt điều cũng muốn bức cung sao? Ta Ngụy Sở không đồng ý. Ngươi không đồng ý? Ngươi là cái thá gì? Đừng có tưởng bây giờ ngươi bám được Tô Mặc Tuyết là có thể trước mặt Tô gia ta nói năng hàm hồ. Ta nói cho ngươi biết, bây giờ ngươi chỉ là một tên trai bao ăn bám đàn bà, một tay sai được người ta nuôi mà thôi. Nếu ta nhớ không lầm thì công trình của Tô gia này đứng tên ông phải không? Đúng thì sao? Đúng là trai bao chuyên nghiệp. Đến cả việc phân chia tài sản của gia tộc chúng ta mà ngươi cũng thuộc lầu lầu thế sao? Mở to mắt của ông ra mà nhìn cho kỹ. Ông dùng vật liệu kém chất lượng như vậy là muốn hại bao nhiêu người hả? Ngươi lấy những thứ này ở đâu? Vậy nên từ giờ trở đi, tốt nhất là ông nên ngậm miệng lại. Nếu ta còn nghe thêm một câu nào mà ta không thích thì ta không ngại tặng ông một cặp vòng tay bạc đâu. Ngươi lấy những thứ này ở đâu? Ta hiểu rồi. Có phải cô, cái đồ tiểu tiện chủng này muốn hại ta không? Ta thấy ông vẫn chưa hiểu rõ tình hình hiện tại. An toàn mới là chuyện quan trọng nhất. Ông dám giở trò với chuyện này? Lương tâm ông bị cuốn ăn rồi sao? Ta không quan tâm ngươi muốn làm gì. Ta nói cho ngươi biết, chỉ cần Tô gia ta ký được đơn hàng chục tỷ thì lão gia sẽ tuyên bố con trai ta Tô Chiết là gia chủ của Tô gia. Đến lúc đó ta sẽ cho cái đồ tiểu tiện chủng như ngươi, còn cả tên trai bao bên cạnh ngươi nữa, cùng quỳ xuống dập đầu xin lỗi ta. Không tin? Không tin thì cứ chờ xem. Tránh ra. Tiệc đính hôn. Sao hắn lại đến đây? Tới rồi. Thưa quý vị, cảm ơn mọi người
hôm nay đã đến tham dự lễ đính hôn của Tô đại công tử và Liễu tiểu thư thôn Bách Lâm của chúng tôi. Được làm cầu nối tình cảm cho hai người, tôi đặc biệt vui mừng. Bây giờ hãy cùng nhiệt liệt chào đón cô dâu của chúng ta xuất hiện. Vợ ơi! Chàng rể tốt của ta ở đây này. Nhầm rồi, cô ấy. Đã nghe nói từ lâu Tô đại thiếu gia là một kẻ ngốc. Tội nghiệp. Có thể thấy tình cảm của hai người rất là ngọt ngào. Vậy thì không nên chậm trễ nữa, chúng ta hãy nhanh chóng cử hành nghi lễ thôi. Được, đợi đã. Ta bị ép buộc. Ta không muốn gả cho hắn. Nói nhăng nói cuội cái gì vậy? Mau xin lỗi thiếu gia họ Tô ngay. Cô nói cái gì? Cô nói lại lần nữa. Tai ông bị điếc sao? Cô ấy nói cô ấy không muốn. Người này là ai vậy? Chuyện nhà họ Tô mà hắn cũng dám xen vào. Ngụy Sở, sao chỗ nào cũng có người vậy? Ta cũng rất tò mò. Cái chân quẻ này còn dám ra ngoài lăng xăng. Ta nói cho người biết, ta đã khác xưa rồi. Mối thù ở Bạch Lâm thôn hôm trước, ta muốn đòi lại gấp bội từ ngươi. Sao? Có chủ mới rồi? Cứ tưởng có vốn liếng để khiêu khích ta, chỉ với chút hơi sức ấy của ngươi, trong mắt ta vẫn không đáng xem. Ngụy Sở, đây không phải là cái đứa bị ta đuổi đi năm xưa sao? Không mất ở ngoài đường là may rồi, vậy mà còn dám quay lại. Năm xưa nếu không phải ngươi xúi giục Như Yên sẽ bị ngươi hại mất sao? Bà còn dám nhắc đến Như Yên. Năm xưa nếu không phải bà vì tiền mà chia rẽ ta và Như Yên làm sao bị bức tử? Bây giờ còn muốn kiểm soát hôn nhân của Tiểu Phiêu. Bà có chút áy náy nào với họ không? Ta làm việc thế nào cần đến người dạy đời sao? Gì? Ngụy Sở bây giờ thành đạt rồi, nịnh bợ được đại tiểu thư nhà họ Tô. Cái thân phận cao quý lắm đấy. Bao nhiêu năm chẳng tiến bộ chút nào, vẫn chỉ biết ve vãn đàn bà, đồ trai bao. Mọi người đừng cãi nhau nữa. Mẹ, là con không muốn gả. Mẹ không thể vì tiền mà hy sinh hạnh phúc của con. Hạnh phúc đáng giá mấy đồng. Con có biết bao nhiêu người cầu còn không được cơ hội này không? Hôm nay con gả cũng phải gả, không gả cũng phải gả. Con cút về đây cho ta. Ngụy Sở, ngươi nếu còn chút lương tâm tránh xa ta ra. Xin lỗi, hôm nay chuyện này ta quản rồi. Người trẻ, cậu đang nói lời ngốc nghếch gì vậy? Đây chính là tiệc đính hôn của nhà họ Tô ở Thượng Kinh. Một tên nhà quê như cậu cũng dám nói năng bừa bãi. Thế ra đại tộc thì sao? Xuất thân nhà quê thì sao? Ta bằng chính đôi tay của mình vẫn có thể tạo ra cảnh giới mà ngươi không với tới được. Cảnh giới chỉ ngươi thôi. Với cái trình độ nửa vời của ngươi cũng dám lên mặt ở trước nhà họ Tô nói về cảnh giới. Sao? Bài học chưa đủ sao? Xem ra ta vẫn quá nhân từ với ngươi rồi. Lần trước ngươi có thể thắng là bởi vì ngươi tìm Giang Thiên làm chỗ dựa. Người đang đứng trước mặt ngươi bây giờ chính là Tô gia ở Thượng Kinh. Giang Thiên chỉ là tân thủ phủ trong 10 năm gần đây, trước mặt Tô gia căn bản không đủ tư cách. Nếu lại thêm ta, Tô Mặc Tuyết thì sao? Như Yên, tỷ tỷ, đồ vô lương tâm. Hôm nay là tiệc đính hôn của đệ đệ ruột cô đó, cô lại đứng về phía người ngoài nói đỡ cho hắn. Mặt mũi nhà chúng ta đều bị cô làm mất hết rồi. Bây giờ mới nhớ chúng ta là người một nhà, còn tưởng trong mắt ông ta mới là người ngoài. Không đúng, Như Yên đã mất. Cô ta chỉ là trông giống thôi. Cô ta không phải tỷ tỷ. Nếu tỷ tỷ năm đó cũng có thể cứng rắn như cô ta thì sẽ không. Hôm nay ta đến đây là để từ hôn cho em vợ của ta. Nếu các người có chuyện gì cứ nhắm vào ta, nhưng nếu bất kính với Tô tiểu thư thì đừng trách ta không khách khí. Nghiệt chủng vẫn là nghiệt chủng, miệng nói nhớ nhung Như Yên lắm. Kim chủ vừa bị nói vài câu liền nhịn không được bênh vực. Thân gia mẫu, bà còn chưa nhìn ra sao? Đây không phải là vừa mới ôm cái đùi của Phú Gia Thiên Kim, đương nhiên phải liếm lấy liếm để rồi. Chỉ tiếc là
Cô ta sắp bị đuổi ra khỏi cửa, bản thân còn khó bảo toàn. Chuyện hôm nay quả thật là chúng ta đối lý, nhưng nếu Tô gia các người đồng ý từ hôn, ta sẽ cho tất cả mọi người một sự bồi thường thỏa đáng. Lũ chuột nhắt nào đây dám tự hôn với Tô gia ta? Lão gia tử, người rốt cuộc cũng đến rồi. Ngày trọng đại như hôm nay, con bé Tô Mặc Tuyết này lại dám gọi một tên trai bao đến gây rối. Rõ ràng là không coi Tô gia chúng ta ra gì. Ông nội, hắn cướp vợ cháu. Tô Mặc Tuyết, cô thật làm ta thất vọng. Tô gia ta bồi dưỡng cô như vậy, đưa cô lên làm tổng giám đốc Tô thị tập đoàn, cô lại báo đáp ân tình của Tô gia như vậy sao? Nợ Tô gia ta đã trả hết từ lâu rồi, bây giờ là lúc các người báo đáp ta mới đúng. Những năm nay nếu không có ta, các người đã sớm màn trời chiếu đất, ăn cám nuốt rau rồi. Cô thật to gan, dám nói chuyện với ta như vậy. Trong mắt còn có ta, gia chủ này, nữa không? Vậy trong mắt ông còn có đứa cháu gái này, nữa không? Về công, Tô Chiết là trưởng tử của Tô gia chúng ta, còn cô chỉ là một thứ tầm thường bên ngoài. Tô Chiết kế thừa chức tổng giám đốc Tô gia chúng ta là hợp tình hợp lý. Về tư, hôm nay là ngày đại hỷ của em trai cô, lại dám dẫn người ngoài vào đây quậy phá. Cô có dụng ý gì? Nói lắm thế, chẳng qua là muốn ép tôi rời khỏi Tô thị. Đồ hỗn láo, cô dám cãi lời ta? Tô lão gia đừng quá tức giận, không bằng nghe tôi đề nghị. Điều kiện đã. Tô gia gây dựng bao nhiêu năm, từng thua từng đau, nhưng chưa từng cúi đầu. May tên nhà quê chân đất cũng muốn bàn điều kiện với Tô gia, cũng không tẻ một bãi soi gương mình. Nhưng thứ tôi muốn cho ông là đơn hàng chục tỷ mà Tô gia thèm muốn bấy lâu. Chục tỷ? Cái gì? Ngươi nói là cái đơn hàng chục tỷ đó? Đúng vậy, tôi muốn dùng đơn hàng chục tỷ này để đổi lấy tự do cho Liễu Tiểu Phiêu. Sao? Đơn hàng chục tỷ này không hợp khẩu vị của ông sao? Vậy nếu ông có điều kiện gì khác, cứ nói ra, ta sẽ cố gắng hết sức đáp ứng. Một đơn hàng chục tỷ đổi lấy một cô nàng quê mùa, là ngươi điên rồi hay là ta điên rồi? Một đơn hàng chục tỷ, đằng sau có mấy số không ngươi cũng không biết, còn nói dâng cho ta cái gì? Một đơn hàng chục tỷ, thật nực cười. Cô ấy là em gái của vợ quá cố của tôi, cũng chính là em gái ruột của Ngụy Sở tôi. Đừng nói là chục tỷ, dù là trăm tỷ, tôi cũng không nói hai lời. Một bên tưởng nhớ Như Yên, một bên lại tay trong tay với Tô Mặc Tuyết, làm kỹ nữ mà còn muốn lập đền thờ. May mà Như Yên mất sớm, nếu không đã bị ngươi làm cho ghê tởm mất rồi. Ngươi, tôi nể bà là mẹ của Như Yên, nên tôi chăm bề nhẫn nhịn bà. Nếu bà còn bôi nhọ tình cảm của tôi với Như Yên, đồ có cha sinh không cha nuôi, ngươi dám đánh ta chính là đánh bà. Như Yên và Tiểu Phiêu, họ không phải là công cụ để bà mưu cầu lợi ích. Nếu Tô gia có việc nhà cần giải quyết, vậy chúng tôi xin phép cáo từ trước. Mọi người, kính thưa quý vị, xin hãy bình tĩnh, chỉ là một chút ngoài ý muốn thôi, tôi sẽ giải quyết ngay. Tô Mặc Tuyết, ta cho cô cơ hội cuối cùng, trong vòng 10 giây, không phải tên ngu ngốc này cút, thì chính là cô cút khỏi Tô gia cho ta. Tôi đã nói rồi, chuyện hôm nay tôi sẽ chịu trách nhiệm, không liên quan đến Tô tiểu thư. 10. Này Tô Mặc Tuyết, cô nên suy nghĩ cho kỹ. Vì tên phế vật trước mắt này, cô định từ bỏ tất cả những gì đổi lại bằng 10 năm phấn đấu, có đáng không? 9. Nếu bây giờ ngươi quỳ xuống xin lỗi, nhờ mối quan hệ bao năm của chúng ta có thể cho ngươi ở Tô gia có miếng cơm ăn. 8. Ngụy Sở, ngươi chính là tai họa. Trước tiên là khắc cha mẹ, sau đó khắc Như Yên, bây giờ ngay cả kim chủ mới quen cũng vì ngươi mà bị đuổi ra khỏi gia tộc. 7. Không cần đếm nữa, biết sai rồi. Cô một đứa con thứ cũng dám đối đầu với gia tộc, bây giờ biết sai cũng tốt. Lập tức gọi tên tiểu tử này cút ra ngoài cho ta. Còn cô,
đến từ đường Tô gia, quỳ xuống cho ta. Là ta liên lụy cô rồi. Cô yên tâm, mọi chuyện hôm nay đều do ta gánh chịu, sẽ không để Tô tiểu thư khó xử. Ý cô là gì? Đàn ông Tô Mặc Tuyết ta nhìn chúng, làm gì ta cũng ủng hộ. Hôm nay ta và hắn ai cũng sẽ không đi. Cô thật to gan. Lễ nghĩa nên có, đã cho rồi. Nhưng xem ra Tô gia các người không uống rượu mời. Vậy ta không ngại cho ông từ cái ghế đó. Cút xuống. Ta Tô Đại Cương tung hoành thương trường bao nhiêu năm, chưa từng có ai dám nói chuyện với ta như vậy. Vậy thì vừa hay, hôm nay ông chẳng phải đã gặp rồi sao? Lão già bớt giận. Tô Mặc Tuyết, cô muốn làm gì? Cô muốn lão gia chầu trời, rồi danh chính ngôn thuận cướp đoạt tài sản Tô gia chúng ta hả? Ta nói cho cô biết, cô nằm mơ cũng đừng hòng. Tài sản này là của con trai ta. Người đâu? Bắt cặp gian phu này cho ta. Ai dám bất kính với Ngụy tiên sinh? Ngụy tiên sinh, ta đến muộn. Không ngờ nha, Ngụy sở, kim chủ ngươi tìm còn không chỉ Tô Mặc Tuyết đâu. Cô phải suy nghĩ cho kỹ. Tên trai bao này, hắn đều phải dựa vào đàn bà nuôi. Tô gia chúng ta cho cô là thứ hắn mấy đời cũng không thấy được. Nếu cô không biết điều, hôm nay phàm là những kẻ đã giúp cô, Tô Đại Cường ta thề với thân phận gia chủ Tô gia, ta muốn bọn chúng đều phải trả giá. Tiểu phiêu đừng sợ, có anh rể ở đây, không ai có thể bắt nạt cô. Anh rể, hay là đi thôi. Em không muốn liên lụy anh. Nương tử, đừng, nương tử, đừng. Được. Còn không mau lại đây quỳ xuống cho ta. Ngươi chán sống. Ta thấy kẻ chán sống chính là các người. Nếu các người đã trơ trẽn như vậy, vậy ta sẽ lột trần các người, cái màn che thân. Sau cùng đó, để tất cả những vị khách ở đây đều được xem Tô gia các người rốt cuộc là một cái bãi bùn nhão nhớt nào. Chỉ bằng ngươi, Tô gia chúng ta nền móng trăm năm, không phải hạng người như Giang Thiên có thể sánh bằng. Hôm nay ngươi sẽ bị xử lý rất khó coi. Ngụy sở, ngươi ngoài việc suốt ngày ba hoa trích chòe bịa đặt thị phi ra thì còn có thể làm được gì nữa? Một người đàn ông bước vào đại sảnh lại cứ núp sau lưng nữ nhân, sủa như cún. Có bản lĩnh thì ngươi thử thả xích ra xem. Thứ bảo ngươi chuẩn bị xong chưa? Đều ở đây rồi, Ngụy tiên sinh. Công nghiệp nặng của Tô thị gần 5 năm, thua lỗ gần 70%, sắp phá sản. Tập thể lãnh đạo cấp cao từ chức, đồng thời mang theo rất nhiều dữ liệu cốt lõi. Tô thị thực phẩm gần 10 năm, kinh phí nghiên cứu lên đến hàng trăm triệu, mà doanh thu thực tế chưa đến 10 triệu. Tất cả số tiền này đều bị người Tô gia các người tham ô. Ngươi cầm miệng cho ta. Còn có Tô thị kiến trúc vi phạm sử dụng vật liệu kém chất lượng, rất có thể gây ra tai nạn nghiêm trọng. Thật là một thượng kinh Tô gia. Người đâu, bịt miệng hắn lại. Ngươi nhận của Tô gia nhiêu đó tiền, nếu ngươi làm hỏng buổi tiệc, ta sẽ bắt ngươi nôn ra gấp đôi. Ông, con gả hay không? Không gả, ta sẽ đi cho con xem. Mẹ đang làm gì vậy? Mẹ mau bỏ xuống, con đừng lại đây. Nếu con còn coi ta là mẹ thì ngoan ngoãn làm lễ này cho xong, nếu không ta sẽ đi ở đây. Mẹ muốn bức tử con sao? Tiểu phiêu, mẹ đều là vì muốn tốt cho con,
Chẳng lẽ con muốn học cái đứa chị ngu ngốc kia quậy phá đến cuối cùng ra đi không nhắm mắt sao? Ta hỏi con, gả hay không gả? Ta gả con không được sao? Vậy thì sao con không nói sớm? Nhà họ Tô riêng tiền sính lễ đã cho mấy triệu tiền mặt, chất đầy cả một phòng. Thì ra trong lòng mẹ, con còn không bằng một xấp tiền. Đồ ngu, đều thấy hết rồi chứ. Ngươi tưởng ngươi dựa vào Giang Thiên là có thể ngang ngược bá đạo rồi sao? Ta nói thật cho ngươi biết, Liễu Tiểu Phiêu này chính là ta cố ý sắp xếp gả vào nhà họ Tô. Ngươi có thể làm gì ta? Ta để ngươi sống thêm mấy ngày, thật là sai lầm của ta. Mau đưa thiếu gia Ngô đến bệnh viện. Liễu Tiểu Phiêu cũng đồng ý rồi. Đồ ngu này, còn dám ở đây hành hung. Người đâu? Gọi tất cả vệ sĩ của tập đoàn Tô Thị đến đây cho ta. Hôm nay ta phải đánh gãy toàn bộ xương cốt của tên phế vật này. Tô tiểu thư, những lời tôi nói tiếp theo có thể sẽ bất lợi cho cô. Tôi đã nói rồi, hôm nay dù anh làm gì, tôi, Tô Mặc Tuyết, đều sẽ theo anh. Lễ nghĩa nên có, ta đều đã làm rồi. Bồi thường nên có, ta một xu cũng sẽ không quỵt nợ. Nhưng nếu các người không hiểu tiếng người, vậy thì thông báo cho toàn bộ nhân viên tập đoàn trong vòng 10 phút chấm dứt mọi hợp tác với nhà họ Tô. Đây là chuyện cười hay nhất mà ta từng nghe thấy trong đời. Ngươi tưởng đây là trò chơi trẻ con sao? Ngụy Sở, ngươi còn dám nói Diệt Phong? Ngươi thật là đỉnh đấy. Chắc là điên rồi. Nhìn bộ dạng điên rồ của hắn kia, mặc quần áo rách rưới, chắc là hết thuốc chữa rồi. Chúng ta cũng không biết Tô Mặc Tuyết bị cái gì nhập mà lại để ý tên điên này. Ai điên ai khùng, lát nữa các người sẽ biết. Tô Mặc Tuyết, lão phu vốn muốn để mặt cô, còn tưởng cô có thể mang về một vị đại gia thần bí nào đó. Không ngờ lại là một tên điên. Cô vì muốn chiếm đoạt vị trí tổng tài mà không tiếc cùng hắn làm ra chuyện xấu hổ như vậy, thật khiến ta thất vọng. Sao? Ông nghĩ tôi đang nói đùa với ông sao? Với thực lực của Giang Thiên, muốn đối đầu với nhà họ Tô chúng ta, có lẽ chúng ta sẽ bị tổn thương. Nhưng muốn nói đến diệt vong thì 10 cái nhà họ Giang cũng không làm được, huống chi là thứ nhà quê như ngươi. Anh vẫn nên đi đi. Nhà họ Tô thế lớn, anh không đấu lại được bọn họ đâu. Bây giờ muốn đi, cửa cũng không có. Nhà họ Tô chúng ta hôm nay trước mặt bao nhiêu quý khách, bởi vì các người mà mất hết mặt mũi. Nếu không trừng trị các người, trước mặt bao nhiêu quý tộc, chúng ta làm sao lập uy? Người đâu? Đuổi Tô Mặc Tuyết ra khỏi nhà họ Tô ngay lập tức. Còn thứ phế vật như ngươi, ta muốn từ từ giày vò người nhà của ngươi. Họa không đến người nhà. Xem ra cái tuổi già này của ông thật sự sống trên thân cún. Bây giờ ngươi kiêu càng thăng, tội của người nhà ngươi sẽ thêm vài phần. Ta muốn cho bọn họ cảm thấy hối hận vì ngươi là họ hàng của họ. Để ngươi tiêu đời rồi cũng không dám đến tế bái ngươi. Tôi cầu xin các người tha cho tỷ phu của tôi đi. Tôi nguyện ý gả cho Tô thiếu gia. Cô có ý gì vậy? Cô coi nhà họ Tô ta là chợ rau, có phải không? Muốn đến là đến, muốn đi thì đi. Năm đó nếu không phải xem bát tự của ngươi hợp với nó, có thể gả đến đây cho con trai ta xua đuổi tà ma, cầu may mắn. Cô tưởng cái thân phận con nhà quê của cô có thể vào được cửa nhà họ Tô ta sao? Ức hiếp người thân, làm nhục gia đình ta. Từng chuyện một, ta đều muốn tự mình đòi lại. Rốt cuộc còn bao lâu nữa? Sự kiên nhẫn của ta sắp hết rồi. Bây giờ ngươi nộp mạng tạ tội cho ta, tha cho người nhà của ngươi. Nhanh lên, đừng làm mất thời gian của mọi người, mau động thủ. Tỷ phu đừng làm chuyện dại dột. Thấy chưa? Đây chính là kết cục của việc đối đầu với nhà họ Tô chúng ta. Đừng vội, kế tiếp sẽ đến lượt cô. Nửa đời còn lại của cô sẽ sống trong kinh hoàng. Giám đốc ngân hàng Vạn Kim đến. Cái gì?
Ngân hàng trực thuộc tập đoàn tài chính Vạn Kim. Lưu giám đốc tự mình đến. Đúng. Nhanh, đỡ ta đi đón hắn. Thật là trời giúp nhà họ Tô chúng ta. Lưu giám đốc nhất định là đến đưa đơn hàng chục tỷ. Tên phế vật không biết nhìn đường, còn không mau tránh đường cho Lưu giám đốc. Ta có thể tránh đường, nhưng mà hắn dám động sao? Ngươi nói cái gì? Ngụy Sở, ngươi chán sống, đừng kéo theo chúng ta. Đây chính là người của tập đoàn Vạn Kim, ngươi cũng dám uy hiếp. Ngươi thật sự coi mình có chín mạng, có phải không? Bố ơi, tôi hiểu rồi. Hắn ta làm vậy chắc chắn là cố ý. Hắn ta chính là muốn phá hỏng sự hợp tác giữa Tô thị chúng ta và tập đoàn Vạn Kim. Cái đồ thằng nhãi danh này, ngươi thật độc ác. Lưu giám đốc, xin ngài đừng hiểu lầm. Chúng tôi và tên phế vật này không có bất kỳ quan hệ gì. Tôi sẽ lập tức phái người đuổi cái thằng danh con này đi. Đồ phế vật, thằng danh con, ai cho các người lá gan dám nói chuyện với Ngụy tiên sinh như vậy? Cái gì? Ngụy tiên sinh? Không, Ngụy tiên sinh nào ở đây? Lưu giám đốc, ý ngài là hắn ta sao? Hắn ta chỉ là tên cha bao, ăn bám, dựa dẫm vào đàn bà mà thôi. Ngài chắc chắn là nhận nhầm người rồi. Tôi chẳng nói gì sai. Lưu giám đốc, sao ngài lại đánh tôi? Đánh chính là ngươi. Dám bất kính với Ngụy tiên sinh, nói hưu nói vượn, coi chừng ta xé rách miệng ngươi. Lưu giám đốc, ở đây có phải là có hiểu lầm gì không? Tôi thấy thế này, ngài cứ ngồi vào chỗ trước, uống vài chén rượu, đợi tôi bàn xong hợp đồng chục tỷ, rồi sẽ từ từ xử lý tên phế vật này. Tô lão tiên sinh, tôi nể mặt ngài là trưởng bối, nhưng ngài cũng nên giữ mồm giữ miệng, nếu không tôi cũng sẽ xử lý ngài luôn. Ngươi, còn nữa, hy vọng ngài đừng hiểu lầm, hôm nay tôi đến đây không liên quan gì đến hợp đồng chục tỷ. Vậy ngài là? Tôi cứ tưởng chỉ có Tô Chiết là tên ngốc, không ngờ cả nhà họ Tô đầu óc đều không được minh mẫn lắm. Ở đây không có phần ngươi lên tiếng, ở đây càng không có phần ngươi lên tiếng. Bây giờ tôi tuyên bố, Tô thị toàn bộ tài sản thuộc về tập đoàn Vạn Kim, trung tâm thương mại, cao ốc, văn phòng, khách sạn dưới trướng Tô thị thuộc về tập đoàn Vạn Kim. Hai người các người có thể cút rồi. Sao có thể như vậy được? Lưu giám đốc, Tô thị chúng tôi và tập đoàn Vạn Kim nước sông không phạm nước giếng. Sao ngài có thể đối xử với chúng tôi như vậy? Đúng vậy, ngài làm như vậy cũng chẳng có lợi ích gì cho ngài cả. Tại sao ngài lại làm vậy? Tại sao? Bởi vì các người đã chọc giận người không nên chọc. Không, Tô gia chúng tôi từ trước đến nay luôn tôn trọng Vạn Kim tập đoàn. Sao ngài? Tôi hiểu rồi. Có phải ngươi giở trò sau lưng không? Không phải nói Tô gia có gốc rễ sâu xa, không sợ loại người như tôi sao? Sao? Giờ thì tin rồi chứ. Tôi chính là người vẫn luôn dành cho các người quá nhiều sự tôn trọng. Các người đã được nuông chiều quá lâu, rồi quên mất là ai đã cho các người bát cơm này. Giờ phải làm sao đây? Thế này thì xong rồi, Tô gia chúng ta tiêu rồi. Hoảng cái gì? Hắn nói thu hồi là thu hồi được ngay sao? Không ngờ Lưu giám đốc, thân là cao vị của tập đoàn Vạn Kim, lại vì tên phế vật này đến đây diễn một màn kịch. Diễn kịch. Hôm nay nếu không có Ngụy tiên sinh ở đây, sớm đuổi các người đi rồi. Không phải. Lưu giám đốc, ông nói vậy không được. Ông không thể nói là Tô gia chúng tôi có cả chục tỷ tài sản. Ông nói như vậy thì cũng phải đưa ra bằng chứng chứ. Không tin thì tự gọi điện thoại xác nhận đi. Lập tức báo cáo tình hình của tập đoàn. Ngụy Sở, cậu nghe thấy rồi đấy. Lão gia tử chỉ cần gọi điện thoại xong thì cậu cứ đợi mà, hứng chịu cơn thịnh nộ của Tô gia chúng tôi và Vạn Kim tập đoàn. Tôi biết rồi. Nghe thấy chưa? Cậu chỉ giỏi hư trương thanh thế thôi. Cậu cứ đợi chầu trời đi. 3, 2, 1. Tô gia. Xong rồi. Cái gì? Lão gia tử, cha đừng nói bừa. Nói gì mà Tô gia xong đời. Cha ơi, cha đang đùa con đúng không?
Nhìn cái việc tốt con làm kia, ta vẫn luôn bảo các người phải đặt hết tâm trí vào tập đoàn. Vậy mà các người chỉ biết ăn chơi đàng điếm bên ngoài. Sao ta lại nuôi ra một lũ đồ ăn hại như thế này? Cái tính khí của người Tô gia các người đúng là y hệt nhau. Đến nước này rồi mà còn đổ lỗi cho người khác. Tô thị tập đoàn các người có kết cục như ngày hôm nay thì lão gia tử họ Tô ông cũng có một nửa công lao đấy. Không phải, bà thông gia à? Lúc nãy bà không phải nói hắn chỉ là một con cún Giang Thiên nuôi sao? Đây là chuyện gì đây? Tôi không biết. Không liên quan đến tôi. Tôi đã nói rồi, tôi đến đây với thành ý. Chỉ cần Tô gia các người đồng ý hủy hôn thì đơn hàng chục tỷ này đủ để Tô gia các người thăng hạng thành thế gia. Tiếc là các người không tin những lời người trong thôn chúng tôi nói. Vậy thì để các người nếm thử mùi vị của cái tát này. Ngụy Sở, ngươi đừng được voi đòi tiên, đừng ép ta cùng ngươi cá mất lưới rách. Đến lúc này rồi, ông còn đang uy hiếp ta sao? Vậy thì cứ việc đến đi. Ngụy Sở tiếp đón. Chư vị, mọi người đều thấy rồi chứ, tên ngu xuẩn này chăm bề nhục mạ Tô gia chúng ta. Chư vị, nếu giúp ta lật đổ kẻ này, ta sẽ đem toàn bộ tài sản Tô gia dâng lên hết. Cha không thể làm vậy. Nếu cha chia hết cho bọn họ, vậy sau này chúng ta sẽ sống ra sao? Hoảng gì chứ? Chẳng lẽ muốn ta trơ mắt nhìn tên ngu xuẩn này nuốt trọn Tô gia chúng ta sao? Chỉ cần lật đổ hắn, Tô gia chúng ta sao lại không có ngày phục hưng? Hôm nay ta mới thấy ông lần đầu giống một người đàn ông như vậy. Thế nào Ngụy Sở, ngươi sợ rồi phải không? Bây giờ ngươi mới biết sợ sao? Mặc dù hiện tại ngươi đang đè đầu cưỡi cổ Tô gia chúng ta, nhưng ngươi so với các đại gia tộc ngồi đây cũng chỉ là một con kiến hôi. Tô lão thái gia, lời này có thật không? Chỉ cần chư vị có thể giúp ta lật đổ tên phế vật này, toàn bộ tài sản ta đều dâng lên. Được, nếu đã như vậy thì Thượng Tinh Triệu gia ta cũng phải chen chân vào. Một vạn kim tập đoàn thôi mà, thật sự giàu có địch quốc. Vương gia ta không phục, Lý gia ta và Tô gia tình như huynh đệ, sẽ cùng Tô gia đồng cam cộng khổ. Ngụy Sở, ngươi nghe thấy chưa? Cái này gọi là gì? Cái này gọi là hướng về lòng người. Cơ nghiệp trăm năm Tô gia ta, bằng hữu ở khắp bốn bể. Ngươi không phải nói muốn diệt Tô gia chúng ta sao? Được, vậy thì ngươi hãy chuẩn bị sẵn sàng bị lột ra đi. Cô cười. Cười cái gì mà cười? Tô gia chúng ta bây giờ bị hủy hoại rồi. Ta cười ông, tên ngốc này, bị người ta bán rồi, còn giúp người ta đếm tiền. Ông tưởng những người này thật sự tốt bụng như vậy sao? Bọn họ chỉ muốn thừa dịp đông người chia chác tài sản của Tô gia thôi. Chỉ bằng đám người các người, thật sự tưởng có người sẽ ủng hộ sao? Vậy thì sao? Hôm nay các người vẫn thua. Chỉ cần có thời gian, Tô gia ta vẫn sẽ vùng lên. Chúng ta cùng Tô gia đồng tiến thoái. Nghe rõ chưa? Chính là mấy người này, để bọn họ cùng Tô gia phá sản. Vâng, tổng tài đang tiến hành thu mua toàn diện. Triệu gia ta và tài lực của Tô gia không khác biệt là bao. Vạn kim tập đoàn các người vừa thôn tính Tô gia, bây giờ e rằng đã là nỏ mạnh hết đà rồi. Sao còn dám động thủ với mấy người chúng tôi? Người trẻ, cậu thật sự cho mình là thủ phủ đại hạ sao? Cuồng vọng. Như vậy cũng tốt, vạn kim tập đoàn sụp đổ, tôi cũng không ngại đến tận cửa tịch thu tài sản. Lý tổng nói đúng lắm. Tôi thấy con nhỏ bên cạnh Ngụy Sở rất được đấy. Người thì xinh đẹp, mông thì cong vảnh, đúng gu tôi rồi. Cảm tạ Tô gia tặng tôi món phú quý trời ban này, chúng tôi xin nhận. Mong rằng sau này chư vị sẽ giúp đỡ Tô gia chúng tôi nhiều hơn. Tô mỗ tại đây đa tạ chư vị. Ngụy Sở, cậu xem, cậu xong rồi. Cơn thịnh nộ của tam đại gia tộc chỉ có thể dùng mạng của cậu để xoa dịu thôi. Anh chính là Triệu gia đó phải không? Nghe nói nhà cậu dạo này cổ phiếu cũng được đấy. Đó là lẽ tự nhiên. Triệu gia tôi vừa thâu tóm một công ty xuyên quốc gia, tài chính hùng hậu. Vậy sao? Vậy thì bắt đầu từ nhà hắn ta trước đi. Chư vị, đừng hoảng.
Tôi vừa xem qua, cổ phiếu nhà tôi liên tục 3 phiên tăng trần, sắp sửa tăng đến. Không đúng, vừa nãy còn 300 điểm, sao lại giảm sàn thế này? Cái gì? Công ty bị tấn công, chuỗi vốn đứt gãy, ngân hàng bắt đầu bán tháo tài sản. Sao có thể? Doanh nghiệp Lý gia tôi toàn bộ bị niêm phong rồi, mau đỡ lấy, nếu không lại ngã nữa. Ngụy tiên sinh, cầu ngài rủ lòng thương, vừa rồi tôi mê muội, nghe theo lời ma quỷ của lão già Tô gia, tất cả đều là hiểu lầm. Ngụy tiên sinh, cho vương gia chúng tôi một con đường sống. Vương gia chúng tôi sau này trước mặt ngài chỉ là một con cún. Ngụy tiên sinh, vừa rồi tôi bị ma nhập, những lời vừa rồi tuyệt đối không phải tôi nói, ngài tha cho tôi đi. Mấy người các người chính là ngồi quá lâu ở cái vị trí này, sung sướng quá lâu rồi. Các người có kết cục hôm nay đều là do lòng tham của các người, đều là tại ngươi, lão già họ Tô. Ta không tha cho ngươi. Ba. Lúc này ba không thể ngất xỉu được. Ba mau tỉnh lại nghĩ cách đi. Ba xem bọn họ, đừng giả vờ nữa lão già. Ông dù có giả vờ ngất xỉu cũng không thay đổi được sự thật Tô gia diệt vong. Thật sự là giả vờ sao? Lão già thân thể cường tráng lắm, sao có thể vì chút chuyện nhỏ này mà ngất xỉu được chứ? Đồ nghiệt chủng. Là cô, cố ý mời đến vị ôn thần này để nhà họ Tô chúng ta thành trò cười phải không? Phải thì sao? Không phải thì sao? Ta bất quá chỉ là bị nhà họ Tô đuổi ra ngoài như một con cún hoang mà thôi. Bây giờ nói những điều này. Tô Mặc Tuyết, nhà họ Tô có ngày hôm nay đều là do cô khắc mà ra. Cô cấu kết với người ngoài, phá hủy nhà họ Tô. Cô chính là kẻ ăn cháo đá bát, vô ơn bội nghĩa. Đều tại ngươi cản đường tài lộc của ta, xem ta đánh ngươi. Chuyện của ta tự mình giải quyết. Hạ nhà họ Tô, bán con gái, còn là một đứa ngốc. Ngươi dám đánh ta, là một người ngoài cuộc cũng không thể nào nhìn nổi. Bà vì tiền mà không tiếc đem trứng con gái mình đẩy vào hố lửa, gả cho một tên ngốc. Bà có từng nghĩ đến cảm nhận của nó chưa? Đủ rồi. Tô Mặc Tuyết, ta nói cho cô biết, cô đã bị nhà họ Tô ta tống cổ ra khỏi cửa rồi. Từ nay về sau chuyện nhà chúng ta không cho phép cô nói ba láp ba xàm. Con mắt của ông nhìn cho rõ. Sau khi nhà họ Tô bị Vạn Kim tập đoàn thu mua, nhà họ Tô chỉ có cổ phần của ta là lớn nhất. Cả cái nhà của Tô gia và Tô gia tập đoàn Đại Lâu đều thuộc về ta. Nếu các người để ta nghe thêm một câu khó nghe nào nữa, tất cả cút ra ngoài ăn mày hết. Con đàn bà độc ác này, cô nói, cô có phải đã sớm sắp xếp xong xuôi rồi phải không? Ta không muốn lặp lại lần thứ hai. Nếu các người vẫn không chịu bỏ cái thái độ cao ngạo đó đi, vậy thì cái nhà của Tô gia này ta tình nguyện san bằng làm bãi rác. Cầm miệng. Không phải lão gia gia, tôi và vẫn chưa hiểu sao? Còn không mau xin gia chủ tha thứ. Gia chủ. Phải. Xin gia chủ tha thứ. Cút nhanh, đừng ở đây chướng mắt. Tôi cút ngay. Chuyện hôm nay đã làm liên lụy đến cô rồi. Xin lỗi. Thật ra là tôi đã liên lụy đến mọi người. Những gì bọn họ làm hôm nay chính là muốn ép tôi đoạt quyền, khiến anh và vị cô nương kia bị kinh hãi. Công đạo tự tại lòng người. Bọn họ có kết cục ngày hôm nay là do bọn họ tự chuốc lấy. Tất cả vốn dĩ thuộc về cô. Cảm ơn anh rể. Cảm ơn Tô tiểu thư. Hôm nay may nhờ có mọi người. Mặc dù tôi đã xé rách mặt với bọn họ, nhưng tôi vẫn phải thay mặt bọn họ nói với cô một câu. Xin lỗi. Tô tiểu thư, cô thật sự đã đính hôn với anh rể tôi rồi sao? Thôi nào, đừng khách sáo nữa. Tiểu lượng kém mà còn uống nhiều thế.
Anh làm gì vậy? Đừng đi. Ở lại với ta. Như Yên. Anh nhìn cho kỹ. Người anh đang hôn rốt cuộc là ai? Phụng mệnh đại tiểu thư Tô gia đặc biệt đến tặng Tân Lang Quân một chút lễ mọn. Ai dám nói vị hôn phu của Tô Mặc Tuyết ta là kẻ ăn mày? Nếu thêm cả ta, Tô Mặc Tuyết nữa thì sao? Nam nhân Tô Mặc Tuyết ta coi trọng, làm gì ta cũng ủng hộ. Mặc Tuyết. Mặc Tuyết. The film was translated and narrated by M Media. Ngụy tiên sinh, ngài đi đâu vậy? Làm tôi lo quá. Ngài không sao chứ? Ta không sao. Ngươi đến tập đoàn đi. Ở văn phòng đợi ta. Ngụy tiên sinh, ngài đây là... Chuyện này nói ra thì dài dòng, nhưng không quan trọng. Ngươi lập tức đi chuẩn bị sính lễ cao cấp nhất với danh nghĩa tập đoàn, đưa tin ra ngoài. Ta mấy ngày nay sẽ cùng đại tiểu thư Tô gia, Tô Mặc Tuyết đính hôn. Trân trọng mời các giới danh lưu đến. Như Yên, em cũng sẽ chúc phúc cho ta chứ? Ngài nói đính hôn với ai? Đại tiểu thư Tô gia, Tô Mặc Tuyết. Làm gì ngạc nhiên vậy? Nhưng mà chuyện này đối với ngươi có hơi đột ngột. Chuyện này có hơi phức tạp. Ta không tiện nói với ngươi. Ngài vẫn là xem cái này trước đi. Hôm nay ngươi làm sao vậy? Sao? Sao có thể như vậy được? Mặc Tuyết rõ ràng nói về công ty một chuyến mà. Chuyện gì vậy? Theo tin tức của chúng ta, đại tiểu thư Tô gia bị ép gả cho Triệu gia. Chẳng lẽ có phải là Triệu gia giở trò quỷ không? Một Triệu gia nho nhỏ lại dám to gan lớn mật như vậy, lập tức đến đế đô. Dù có phải đào 3 thước đất, ta cũng phải tìm Mặc Tuyết về. Vâng. Quan nhị ca phù hộ. Xin nhận của Triệu tân ta một lạy. Còn tiện nhân, ngươi bày cái mặt đưa đám cho ai xem? Ta khuyên ngươi nên suy nghĩ cho kỹ. Ngươi mà không nghe lời, ta sẽ cho ngươi sống không yên ổn. Nghe rõ chưa? Họ Triệu, ngươi dám bắt cóc ta, nếu để Ngụy Sở biết được, ngươi sẽ đẹp mặt. Vậy sao?
Tô Mặc Tuyết, ngươi thật sự cho rằng tên phế vật Ngụy Sở đó dám đến cứu ngươi sao? Triệu Tân, ngươi sẽ phải trả giá cho sự ngu xuẩn của mình. Nếu Ngụy Sở tìm được, nhà họ Triệu sẽ bị diệt vong hoàn toàn. Tô Mặc Tuyết, cô thật là ngây thơ. Ta nói cho cô biết, nơi đây không phải là thôn Bách Lâm, cũng không phải Thượng Kinh. Đây là đế đô, trên địa bàn của nhà họ Triệu ta. Với những mối quan hệ của Ngụy Sở hắn, muốn tìm được nơi này, cho dù có lật tung cả đế đô lên, hắn cũng không tìm được. Đừng nói đến Ngụy Sở, tên khốn đó không tìm được nơi này đâu. Cho dù hắn có tìm được, hắn cũng không dám đến. Đúng vậy. Cha, sao cha còn biết ta là cha của cô? Ta nói cho cô biết, nếu muốn nhận ta là cha, thì hãy sớm cắt đứt với tên khốn Ngụy Sở đó, an tâm gả cho Triệu công tử. Chẳng lẽ việc con bị nhà họ Triệu bắt cóc đều là chủ ý của cha sao? Cha còn xứng đáng làm cha nữa sao? Ta là cha của cô. Đồ bất hiếu, dám nói chuyện với ta như vậy sao? Cô thật sự nghĩ mình là thiên kim tiểu thư nhà họ Tô sao? Cô chỉ là may mắn được ta nhặt về nuôi. Hơn nữa, nhà họ Triệu thân phận hiển hách. Triệu công tử lại là gia chủ tương lai của nhà họ Triệu, có chỗ nào không bằng tên Ngụy Sở kia. Vẫn là nhạc vụ của ta có mắt nhìn người. Tô Mặc Tuyết, ta khuyên cô tốt nhất là ngoan ngoãn mà gả đi. Về sau, nhà họ Triệu ta chắc chắn sẽ không bạc đãi cô. Dù có phải gả cho một tên ăn mày, tôi cũng sẽ không gả cho anh. Cô, con danh không biết điều, dám bất kính với Triệu công tử. Ta nói cho cô biết, cha mẹ đặt đâu con ngồi đấy. Ý kiến của cô không đáng nhắc tới. Hơn nữa, đem tên khốn Ngụy Sở đó so sánh với Triệu công tử, cô hãy hỏi tất cả phụ nữ trên đời này xem, ai mà không muốn gả cho Triệu công tử. Nếu cha thích hắn như vậy, vậy thì cha hãy gả cho hắn đi. Cô, ta đánh cô. Nhạc phụ đại nhân của ta, 2 ngày nữa chúng ta sẽ tổ chức hôn lễ. Nếu ông đánh hỏng cô ta, chẳng phải là mất mặt mũi của ta sao? Triệu công tử, con danh này dám sỉ nhục cậu như vậy, thật sự là ta dạy dỗ không nghiêm. Không sao, ta tự có cách khiến cô ta cam tâm tình nguyện mà gả. Thế nào? Cô chọn gả hay để ta thả nó lên mạng? Đến lúc đó, khỏi nói tên ngốc Ngụy Sở đó. Không cần, ngay cả danh tiếng của Tô gia cũng sẽ tan thành mây khói. Ta gả. Thế này mới phải chứ. Ta nói cho cô biết, đến lúc đó đến dự hôn lễ đều là những nhân vật danh giá. Cho dù cô có giả vờ, cũng phải giả vờ cho ta một bộ mặt vui vẻ. Nếu không, cô biết hậu quả rồi đấy. Quả không hổ danh là con rể của ta, cậu vẫn là có biện pháp. Ta sẽ đi chuẩn bị hôn lễ ngay. Nhạc phụ tốt của ta, đến lúc đó nhớ mời tất cả những nhân vật danh giá quyền quý đến dự. Hôn lễ này, Triệu gia ta phải tổ chức thật long trọng. Vâng. Triệu Tân tên khốn này dám bắt cóc Mặc Tuyết. Xem ra Triệu gia chúng không muốn sống nữa rồi. Tên Triệu Tân này rất xảo quyệt, lại dám lén lút đưa Tô tiểu thư đến cái nơi khỉ ho có gáy này. Nếu không phải nhiều năm trước chúng ta đã cải cắm tai mắt ở đây, e rằng hôm nay với tốc độ nhanh nhất đến nhà máy hóa chất. Hôm nay ta sẽ san bằng Triệu gia. Vâng. Nhìn xem eo thon của phu nhân ta kia, đúng là cực phẩm.
Tô Mặc Tuyết, đừng có không biết điều. Đã chọn lấy chồng rồi thì ngoan ngoãn hầu hạ bổn thiếu gia cho tốt. Nếu không, cô biết hậu quả đấy. Triệu Tân, bỏ bàn tay bẩn thỉu của ngươi ra. Ta tưởng là ai, thì ra là tên nhà quê ngươi. Ta thật sự đã xem thường ngươi rồi. Không ngờ ngươi lại tìm được đến cả nơi này. Ít nói nhảm. Triệu Tân, ngươi thật to gan, dám bắt cóc Mặc Tuyết. Không được rồi, buồn cười quá. Chỉ bằng tên nhà quê như ngươi mà cũng dám mộng tưởng hủy diệt Triệu gia chúng ta. Thật là không biết tự lượng sức mình. Ngụy Sở, anh không nên đến đây. Sao vậy? Cô đau lòng sao? Không phải đâu, Triệu công tử. Chúng ta chẳng phải sắp The film kết was hôn rồi sao? translated Nếu and vì narrated người này by M. mà gây ra Media. chuyện cười, bị đồn ra ngoài, sẽ ảnh hưởng đến danh tiếng của Triệu gia. Quả không hổ danh là đại tiểu thư Tô gia, rất am hiểu chuyện đời, vẫn hơn hẳn mấy tên nhà quê gấp vạn lần. Không biết mấy tên nhà quê này có nghe hiểu tiếng người không vậy? Biết điều thì biến đi. Cút nhanh lên, đừng có làm trò hề ở đây nữa. Ngụy Sở, đây không phải là thôn Bách Lâm, chuyện chưa đến phức tạp thì anh mau cút đi. Đã đến rồi thì không có chuyện bỏ cuộc giữa chừng. Được thôi, người thích nơi này của chúng ta thế thì cứ ở lại đây đi. Con vượng tài nhà ta cũng đang cô đơn lắm. Hay là người ở lại làm bạn với nó, làm chó giữ cửa đi. Ngụy tiên sinh cẩn thận. Cắn hắn. Chỉ là một con súc sinh, lắm mồm cút. Ngụy Sở, ngươi làm gì? Bảo bối của ta, nó bất quá cũng chỉ là một con súc sinh hiểu tiếng người thôi, giống chủ của nó, chuyên bắt nạt kẻ yếu. Ngụy Sở, ngươi mắng ai đấy? Thì ra là chó của ngươi sao? Khó trách, sủa lắm thế. Ngụy Sở, ai cho ngươi cái gan dám ở đây làm can? Chờ cha ta đến thì ngươi tiêu đời chắc. Cha ngươi đến cũng giống như nó thôi. Ngươi, được, anh em, ai chặt được một tay một chân của tên này, ta thưởng 100 vạn. Ai khiến tên này câm miệng mãi mãi, ta thưởng 500 vạn. Lên. Ngay cả mấy trò bị ổi không ra gì của ngươi thì ngươi cũng không ra gì. Ngụy Sở, ngươi điên rồi sao? Ngươi dám đánh ta trên địa bàn nhà họ Triệu? Ngươi muốn khai chiến với nhà họ Triệu sao? Sau lưng ta chính là thế gia đỉnh cấp của đại hạ, còn dám gây sự nữa thì đại hạ sẽ không có chỗ cho ngươi dung thân. Vu khống, rõ ràng là các người bất kính với Ngụy tiên sinh trước, đảo lộn trắng đen. Lũ vô lại không phân biệt đúng sai. Đúng sai là gì? Trắng đen ở đâu? Bây giờ ở địa bàn nhà họ Triệu ta lấy mạng ngươi thì ai biết được? Thiếu gia nhà ta là tài phiệt đỉnh cấp, thân phận cao quý biết nhường nào. Cũng chỉ là một tên nhà giàu mới nổi, cốt lõi vẫn là kẻ hạ tiện. Các ngươi
Các ngươi nói đúng. Ta, Ngụy Sở, xuất thân từ một thôn nhỏ trên núi, là người bình thường, không có học vấn cao siêu, cũng chẳng nói được đạo lý gì lớn cả. Ngươi biết là tốt. Đồ nhà quê thì mau cút về quê đi, cứ làm địa chủ nhà đất của ngươi cho tốt. Rảnh rỗi thì nuôi heo trồng rau, bớt ra ngoài làm trò cười cho thiên hạ. Nơi này không phải chỗ cho hạng nhà quê như ngươi tới. Nhưng tôi hiểu một đạo lý, đó là người không phạm ta, ta không phạm người. Triệu Tân, ngươi tìm mọi cách để sỉ nhục ta. Xin lỗi nhé, ngươi tìm nhầm người rồi. Sao? Ý ngươi là ta còn phải dùng ngươi để lập uy? Ta nói cho ngươi biết, Triệu gia ta vốn là đỉnh cao của đại hạ. Hôm nay rõ ràng là ngươi ở đây vô cớ gây sự. Ngươi còn coi mình là đàn ông không? Ngụy Sở, là ta có lỗi với anh, ta sẽ tìm cách bù đắp cho anh. Anh hãy đi mau đi. The film was translated and narrated by M Media. Cô không nợ ta điều gì cả. Thứ ta thực sự muốn, trong lòng cô rõ nhất, bù đắp. Nhất định phải bù đắp. Ta thấy ngươi không bằng đến nhà chúng ta làm cuốn giữ cửa. Như vậy không chỉ mỗi ngày đều được thấy Tô tiểu thư, buổi tối còn có thể nghe thấy tiếng Tô tiểu thư rên rỉ trên giường nữa. Ta đối xử với ngươi không tệ chứ? Tưởng tượng một chút, ban đêm nghe thấy người phụ nữ mình yêu nhất ở phòng bên cạnh ân ái với người đàn ông khác, cảm giác đó thật quá hời cho tên phế vật này. Không chừng tên này vừa nghe vừa rút khăn giấy. Triệu Tân, quá đáng lắm rồi. Còn tiện nhân, lão tử muốn làm gì thì làm. Lão tử cưới cô là cho cô mặt mũi, còn dám vì tên phế vật này mà cãi lại lão tử một câu, lão tử đánh ngươi. Triệu Tân, ngươi chán sống. Sao? Xót cô ta sao? Ta dạy dỗ nữ nhân của ta, ngươi có tư cách gì mà chỉ trỏ? Hơn nữa, cho dù ta có đánh mất mạng cô ta thì ngươi làm được gì? Nếu ngươi còn dám động vào cô ta, Triệu gia các người sẽ không còn lý do gì để tồn tại nữa. Hù dọa? Đây là đang hù dọa ta. Ta nói cho ngươi biết, từ nhỏ đến lớn, điều ta không sợ nhất chính là bị người khác hù. Bởi vì những kẻ dám uy hiếp ta đều quỳ dưới đất sám hối xin lỗi ta. Ngụy Sở, anh hãy đi mau đi, anh không cần lo cho ta. Mặc Tuyết, hôm nay chỉ cần có ta ở đây, ta sẽ không để cô gả cho hắn, cô ấy cũng không thể gả cho ngươi. Chỉ cần ta còn là cha cô ấy, ta nói cho người biết, tên tạp chủng, ngay cả Như Yên ở Bách Lâm thôn cũng là con hoang của ta. Cái gì? Mặc Tuyết là thiếu phu nhân nhà họ Triệu, chắc như đinh đóng cột. Sự thật này ai cũng không thể thay đổi. Ngươi hãy bỏ cái suy nghĩ đó đi. Chẳng lẽ để Mặc Tuyết gả cho Triệu Tân là giao dịch giữa ông và Triệu Tân sao? Là ông bày mưu cho Triệu Tân, bảo hắn bắt cóc Mặc Tuyết. Lời nói đừng khó nghe như vậy chứ. Nói như ta đây là cha nó, bán con gái ruột vậy. Nhà họ Triệu thân phận hiển hách, Triệu công tử lại là gia chủ tương lai của nhà họ Triệu. Nhìn khắp đại hạ, còn mấy người trẻ tuổi có thể đạt đến độ cao của hắn. Mặc Tuyết gả cho hắn hợp tình hợp lý, có vấn đề gì sao? Hay cho câu hợp tình hợp lý đó là theo ý của ông thôi. Ông có tôn trọng ý kiến của cô ấy không? Chuyện hôn ước vốn là cha mẹ đặt đâu con ngồi đấy. Lời của người mai mối, ý kiến của nó không đáng nhắc tới. Hơn nữa, đem cái thứ phế vật như ngươi và Triệu công tử đặt cạnh nhau, lựa chọn này rất khó sao? Đừng nói là ta, ngươi cứ hỏi tất cả phụ nữ trên đời này cũng sẽ không đưa ra đáp án thứ hai. Đủ rồi, đừng nói nữa. Con gái lớn không giữ được nữa rồi. Đến cả ta là cha nó
cũng không thể sai bảo được rồi. Thôi, không nói nữa. Nhưng con tự mình suy nghĩ cho kỹ. Có vài chuyện đã xảy ra rồi. Ai cũng không thay đổi được. Con tự lo liệu đi. Xin lỗi Ngụy Sở. Cô không phải nói cô muốn sống vì chính mình sao? Tại sao cô không phản kháng? Ngụy Sở, tôi có lỗi với anh, cũng không xứng với anh. The film was Tôi nợ anh. translated and narrated Hãy để tôi báo by đáp anh ở M. kiếp sau. Nếu ta là ngươi, thì nhanh chóng tìm một góc khuất trốn đi. Thật mất mặt. Ngụy tiên sinh. Tên buôn người đó đã tìm thấy rồi, đang trên đường áp giải hắn đến đây. Chờ đã. Không phải. Ta nói cái đồ tạp chủng nhà ngươi còn chưa xong sao? Thật sự coi tất cả chúng ta rảnh rỗi như ngươi sao? Ngụy Sở, đừng làm loạn nữa. Đây là lựa chọn của tôi, cũng là kiếp nạn trong mệnh của tôi. Tôi đã nói rồi, có tôi ở đây, không ai có thể ép buộc cô. Triệu công tử, mau đuổi tên ngu ngốc này ra ngoài đi, để chúng ta tiếp tục bàn bạc chuyện hôn ước. Lão già, hôm nay là ông tự chuốc lấy. Đồ tạp chủng, ngươi tưởng rằng ngươi bắt cóc một người vào đây là có thể dọa ai sao? Thật sự coi chúng ta cũng phế vật như ngươi sao? Các người sợ cái gì? Tôi sợ cái gì? Tôi căn bản không quen hắn. Quen hay không? Hỏi một chút sẽ biết. Triệu công tử, cứu tôi. Triệu công tử cứu tôi. Nói, người biết những gì? Nếu không thì sao? Chỉ bằng việc ngươi buôn người, tống tiền, cưỡng đoạt, đủ cho ngươi tiêu đời mấy lần rồi. Triệu công tử, chuyện này, mấy người các người bắt hết lũ bịp bợm này lại, đánh gãy chân rồi quăng ra ngoài cho ta. Chán sống. Bây giờ ngươi có thể nói rồi đấy. Được lắm, lũ tiện nhân các người. Nếu các người đã bất nhân thì đừng trách ta vô nghĩa. Ngụy Sở, ta đã nói rồi. Ta cảnh cáo ngươi, không nên nói bậy. Ta không ngại khiến ngươi câm miệng mãi mãi đâu. Bọn người các người làm điều ác tay trời, lại để lão tử gánh tội thay, không có cửa đâu. Năm đó, cha mẹ ngươi là bị nhà Liễu và nhà Triệu liên thủ hãm hại. Ngươi nói cái gì? Ngươi nói xàm. Ngươi nói sao thì là vậy sao, có bằng chứng không? Đúng vậy. Ta cảnh cáo ngươi, trước khi vu oan giá họa, hãy suy nghĩ cho kỹ. Ngươi có chọc nổi nhà họ Triệu không? Năm đó, ta còn đang chờ lúc hết tiền để vòi các người một khoản. Nếu các người đã bất nhân thì đừng trách ta vô nghĩa. Năm đó, nhà họ Triệu là nhờ nhà máy hóa chất mà phất lên. Cùng với việc nhà máy của họ Triệu ngày càng nhiều, năm đó khi xây nhà máy ở Bách Lâm thôn, lén lút muốn xả nước thải hóa chất, bị cha mẹ người phát hiện. Vừa định tố cáo thì bị nhà họ Liễu và nhà họ Triệu hợp tác hãm hại, mất vì tai nạn xe. Đây đúng là nét chữ của cha tôi. Lâm Thiến, đưa hắn ta xuống trước đi. Vâng. Thứ Thiển Cận, ngươi có biết nhà máy của họ Triệu đã mang lại bao nhiêu lợi nhuận cho thôn không hả? Xả chút nước thải thì đã sao? Đồ đê tiện. Những thứ nước thải này không chỉ làm ô nhiễm đất và ruộng đồng, mà còn là chất gây ung thư.
Ông vì lợi ích của mình mà hãm hại mấy đời người của Bách Lâm thôn. Mạng người khác thì liên quan gì đến ta? Cản trở đường tài lộc của người khác thì mất mạng. Đúng vậy, hai lão già vô dụng, sinh ra một đứa vô dụng như ngươi. Cả nhà các người đều là đồ nghèo hèn, tiêu đời. Ngươi nói lại lần nữa xem. Ta nói, cả nhà các người đều là đồ nghèo hèn, tiêu đời, cũng đáng đời. Điều ta hối hận nhất bây giờ là The film was năm đó không xử lý luôn. translated and narrated by đồ tạp chủng nhà ngươi, để ngươi sống đến từng này tuổi. Nhà họ Triệu đã nhân từ lắm rồi, đừng có được voi đòi tiên. Đồ điên, ngươi cười cái gì? Ta cứ tưởng chỉ mình ngươi là phế vật, không ngờ cả nhà họ Triệu các người đều thối nát. Nếu đã vậy thì nhà họ Triệu các người cũng không cần thiết phải tồn tại nữa. Trời sắp mưa rồi, đã bắt đầu nói nhảm. Nếu đã như vậy, vậy thì nhân cơn mưa này, hãy rửa trôi đi những thứ dơ bẩn thối nát này. Hôm nay ta, Ngụy Sở ở đây, muốn đòi lại công bằng cho cha mẹ ta đã mất oan nhiều năm. Ông vì tư lợi mà sát hại cha mẹ ta, đến nay vẫn không biết hối cải. Ông có biết tội không? Ta nói cho người biết, cho dù ta có sống lại lần nữa, vẫn sẽ lấy mạng bọn chúng. Triệu Tân, nhà họ Triệu các người xả nước thải trái phép, hại cả làng Bách Lâm. Để che giấu sự thật, đã ra lệnh sát hại cha mẹ ta. Ngươi có biết tội không? Ta sợ quá đi. Đồ tạp chủng, ta cũng nói cho ngươi biết, mạng của cha mẹ ngươi năm đó, nhà họ Triệu có thể lấy. Hôm nay, Ngụy Sở ngươi cũng vậy. Hôm nay, ta sẽ tiến cả nhà các người xuống đoàn tụ dưới suối vàng. Chán sống. Ngụy Sở, ngươi làm cái gì vậy? Đây là địa bàn của ai? Oan khuất mà ta và cha mẹ ta phải chịu. Ta muốn nhà họ Triệu phải trả giá bằng máu. Nhà họ Triệu hủy hoại quê hương ta, sát hại cha mẹ ta, lập tức diệt vong. Nực cười, chỉ bằng ngươi, một đứa con hoang từ vùng núi hẻo lánh chạy ra, ngươi cũng chỉ thấy được loại gia tộc nhỏ bé như Tô gia. Còn cái gọi là nền tảng của nhà họ Triệu chúng ta là thứ mà loại như ngươi nằm mơ cũng không dám nghĩ tới, còn muốn vọng tưởng tiêu diệt nhà họ Triệu chúng ta. Mơ đi. Ta dựa vào chính mình, từ một ngôi làng nhỏ trên núi đi ra, từng đồng từng các ta kiếm được đều là lý do để ta khinh thường ngươi. Đó chính là sự khác biệt giữa ngươi và ta. Nói nhảm cái gì? Ngươi không phải nói muốn tiêu diệt nhà họ Triệu chúng ta sao? Đến đây. Không vội, ta sẽ bắt đầu từ gia chủ nhà họ Triệu, thanh toán từng người một. Lâm Thiến, trong vòng 10 phút, ta muốn lão già Triệu Vĩnh Cường đó phải cút đến đây. Nếu hắn đến muộn 1 phút, ta sẽ chặt một ngón tay của con trai hắn. Ngươi dám? Ta nói cho ngươi biết, đợi cha ta đến, sẽ không tha cho ngươi. Nếu ngươi đã chán sống, vậy ta cũng không ngại tiễn ngươi một đoạn đường. Ngụy Sở, uổng công ngươi lăn lộn bên ngoài bao nhiêu năm, không ngờ ngươi vẫn thấp kém như vậy, còn muốn gia chủ nhà họ Triệu đền mạng. Ta thấy đầu óc ngươi bị lừa đá rồi phải không? Ta khuyên ngươi nên nhanh chóng mổ bụng tạ tội, nếu không Triệu gia sẽ khiến ngươi sống không được, mất không xong. Cảm ơn ông đã nhắc nhở, nếu không ta đều quên mất.
Không ngờ phế vật như ngươi vẫn còn khá thức thời đấy. Vừa rồi chỉ lo cho tên ngốc này, thật sự quên mất ông. Ngươi muốn làm gì? Ta chính là thông gia của Triệu gia. Ngươi dám động vào ta? Quan nhị gia chính là biểu tượng của chính nghĩa. Lũ bại hoại xã hội như các người cũng xứng bái quan nhị gia sao? Cha, mẹ, còn bất hiếu, để hai người uổng mạng nhiều năm như vậy. Hôm nay, The film was translated and narrated by con sẽ tự tay báo thù cho hai người. Trước mặt quan nhị gia, quỳ xuống dập đầu tạ tội chúng ta. Làm bằng hữu, vì tiền tài mà sát hại dân làng, đáng mất mạng. Làm người cha, coi con gái như súc vật, đáng mất mạng. Là người, buôn bán người, sát hại dân làng, tội không thể tha. Cha mẹ thường nói với ta, láng giềng là người thân nhất của ta, phải giúp đỡ lẫn nhau, ngôi làng này mới có thể hưng thịnh. Thế mà ông mất hết lương tâm, làm hết chuyện xấu. Tô Mặc Tuyết, con cứ trơ mắt nhìn cha ruột của mình bị ức hiếp sao? Ông đã sát hại cha mẹ của Ngụy Sở, giờ lại muốn hủy hoại cả đời ta. Ông căn bản không xứng làm cha ta. Người không vì mình, trời chu đất diệt. Ta có gì sai? Ngoan cố lắm. Đến bây giờ ông vẫn không biết hối cải. Được, ông hãy đến đó, tự mình nhận tội với cha mẹ ta. Ngươi không thể lấy mạng ta, chỉ cần Triệu gia còn, ngươi không có tư cách lên mặt với ta. Triệu công tử, cứu tôi với. Tôi đảm bảo sẽ tận tâm tận lực với Triệu gia. Lão già, muốn trầu trời thì cút cho xa, làm bẩn quần ta. Triệu công tử, chúng ta là người một nhà mà. Ai thèm là người một nhà với ông? Ông chẳng qua chỉ là một con cún của Triệu gia chúng ta. Nếu ông biết cắn người, Triệu gia ta cũng không ngại cho ông miếng cơm. Nhưng mà bây giờ ông chỉ là một con cún già không răng. Người đâu? Kéo tên phế vật vô dụng này ra ngoài. Tôi đã gọi điện cho ba tôi rồi, ông ấy sẽ đến ngay. Hôm nay ta sẽ khiến từng lời ngươi nói đều phải trả giá. Ngụy Sở, mau đi. Tô Mặc Tuyết,
Nếu cô dám đi theo tên phế vật này thì đừng trách ta tàn nhẫn. Ngươi yên tâm, chúng ta sẽ không đi. Ta còn đợi cả Triệu gia các người chôn cùng cha mẹ ta. Phế vật, ta sẽ cho ngươi thêm một cơ hội. Ngay trước mặt ta tự chặt tay chân, ta có thể cân nhắc cho ngươi ra đi thanh thản. Đầu gối của ta quỳ được trời, quỳ được đất, quỳ được cha mẹ tổ tiên, duy chỉ với lũ vô dụng các người không thể khuất phục. Hơn nữa hiện tại ngươi vẫn chưa hiểu rõ tình hình. Kẻ phải lấy cái mạng tạ tội chính là Triệu gia các người. Lũ ngu xuẩn không biết điều. Đợi cha ta đến thì hãy rửa sạch cổ, chờ chịu hình phạt của Triệu gia đi. Ta đây không phải đang đợi sao? Nói như vậy, đợi một lúc rồi Triệu Vĩnh Cường lão cẩu đó có phải không dám đến không? Ngụy Sở, ngươi còn dám sỉ nhục quý danh của gia chủ họ Triệu nhà ta, ta sẽ cắt lưỡi ngươi. Kẻ ti tiện như ngươi, cần gì ta phải sỉ nhục Triệu gia các người. Thật đúng là uổng danh thế gia hào môn. Phế vật nào đây dám ở đây ăn nói ngông cuồng, chán sống. Bái kiến Triệu gia chủ. Cha rốt cuộc cũng đến rồi. Loại dã chủng nào dám ở địa bàn Triệu gia ta gây rối? Chán sống rồi sao? Cha, tên này chính là dã chủng của hai tên phế vật ở Bách Lâm thôn năm đó để lại. Hắn không chỉ muốn cướp Mạc Tuyết mà còn nhiều lần sỉ nhục Triệu gia chúng ta. Nói cái gì mà thay cha mẹ đã khuất đòi lại công đạo? Công đạo? Lũ tiện dân xuất thân từ thôn quê còn xứng đáng nói đến công đạo sao? Kéo xuống, xử lý đi. Quả không hổ danh Triệu gia gia chủ. Cái đức hạnh ngạo mạn này thật sự giống hệt tên con trai phế vật của ông. Tạp chủng, tao thấy mày chán sống rồi. Đã đến đông đủ rồi, vậy chúng ta có thể từ từ tính sổ. Triệu Vĩnh Cường, ông có biết tội không? Biết tội? Lão tử sống đến từng tuổi này, ngươi là kẻ đầu tiên dám hỏi tội ta. Ông hủy thôn diệt ruộng, sát hại người vô tội, chẳng lẽ ông còn không nhận tội sao? Cái bộ dạng đạo mạo của ngươi thật sự khiến người ta ghê tởm. Nhưng có một điểm lại giống hệt cha mẹ phế vật của ngươi. Ta nói cho ngươi biết, không ai dám nói đạo lý với Triệu gia, bởi vì Triệu gia chính là đạo lý. Vậy nên những ngày tháng tốt đẹp của Triệu gia các người hết rồi, e rằng sẽ làm ngươi thất vọng. Ta vừa nhận được khoản đầu tư của tập đoàn Vạn Kim. Đến lúc đó Triệu gia ta sẽ càng lên một tầng cao mới. Nhìn khắp toàn cầu cũng là sự tồn tại đỉnh cao. Ngươi tên tiện dân, lấy gì mà đấu với ta? Được, vậy hôm nay ta sẽ cho ông ra đi một cách minh bạch. Bây giờ mới nghĩ đến việc tìm người cứu ngươi. Muộn rồi. Nhìn kìa con trai, tổng tài tập đoàn Vạn Kim gọi lại cho ta rồi. Trời đất, vị tổng tài đó vốn là thần long thấy đầu không thấy đuôi. Triệu gia chúng ta lại có thể nhận được điện thoại của ngài ấy. Alo, tổng tài đại nhân. Alo. Đồ ngu, ông nội đang ở đây. Ông điếc rồi sao? Còn không mau lại đây khấu đầu nhận tội. Sao có thể như vậy? Cha, đây thật sự là điện thoại của tổng tài Vạn Kim sao? Sao lại là tên phế vật này gọi đến? Không thể nào. Số điện thoại này là ta có được khi đến thăm tập đoàn, không thể sai được. Chẳng lẽ hắn ta là tổng tài tập đoàn Vạn Kim? Sao có thể như vậy? Tô Cường nói hắn chỉ là một tên hoang dã ở trong làng, làm sao có thể là vị tổng tài thần bí kia được? Người thật sự là tổng tài tập đoàn Vạn Kim sao? Cha, ta đã nói rồi, tập đoàn Vạn Kim là do ta tự tay gây dựng. Triệu gia nho nhỏ trước mặt ta chẳng đáng gì. Ta đã nói rồi, có ta, Ngụy Sở ở đây, sẽ không có ai
ép Mạc Tuyết phải đưa ra bất kỳ quyết định nào trái với lòng mình. Từng câu từng chữ đều là thật. Đáng tiếc là các người không tin. Ta biết các người nghĩ một kẻ xuất thân từ làng quê như ta không có tư cách và năng lực để lật đổ Triệu gia. Nhưng hôm nay ta muốn nói cho các người biết, chỉ bằng ta, Ngụy Sở là người sáng lập tập đoàn Vạn Kim. Vậy là đủ rồi. Hắn ta thật sự làm được rồi. Xong rồi. Toàn bộ tiêu đời rồi. Triệu Vĩnh Cường, bây giờ ta hỏi ông lại lần nữa, dựa vào đâu? Cho dù là tổng tài tập đoàn Vạn Kim thì đã sao? Cùng lắm thì khoản đầu tư này Triệu gia ta không cần nữa. Có bản lĩnh thì ngươi cứ đấu đến cùng. Với đại gia tộc đứng đầu đại hạ này, ngươi dám không? Đấu với ta? E rằng ông chưa có tư cách đó. The film was translated and narrated by M. Trong vòng 5 phút, rút hết dòng tiền mặt của công ty. Ta muốn khiến Triệu gia diệt vong. Ngụy Sở, tập đoàn Vạn Kim là toàn bộ tâm huyết của anh. Làm vậy có phải anh quá hấp tấp không? Ngụy Sở, nhất định phải lưỡng bại câu thương sao? Ngươi đúng là điên rồi. Có vay có trả. Hại người đền mạng. Triệu gia phải trả giá cho sự ra đi của cha mẹ ta. Ngài chủ tịch, cậu vẫn còn quá trẻ. Đế chế thương mại khổng lồ mà Triệu gia ta mất mười mấy đời người mới gây dựng nên, liên quan đến rất nhiều ngành nghề và lĩnh vực. Cậu căn bản không thể tưởng tượng được. Một tập đoàn mới thành lập 10 năm như cậu, dù có nhiều tiền đến mấy thì cũng được bao nhiêu. Muốn diệt Triệu gia, cậu đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Nếu ông không hỏi ta, ta cũng quên mất. Hiện tại ta không còn quản lý trực tiếp nữa, nên cũng không biết tập đoàn rốt cuộc có bao nhiêu tiền. Tuy nhiên, để phòng ngừa, hãy để các chi nhánh ở Âu Mỹ Úc chuẩn bị tất cả tiền mặt, sẵn sàng chờ lệnh, giả vờ ra quay. Ta muốn xem thử Vạn Kim tập đoàn rốt cuộc có bản lĩnh gì. Không ở công ty, chạy đến đây làm gì? Công nghiệp nặng của Triệu thị đã bị thâu tóm hoàn toàn. Đây là toàn bộ tài sản của công ty. Mời Ngụy tiên sinh nhận cho. Ai cho ngươi cái gan đó? Đừng vội, lão cẩu. Mới chỉ là bắt đầu thôi. Lão cẩu, ông không phải nói Triệu gia các người sản nghiệp lớn, quan hệ rộng sao? Yên tâm đi, ta Ngụy Sở sẽ lột sạch từng cái một. Giám đốc điều hành Triệu thị năng lượng đặc biệt dâng tặng Ngụy tiên sinh toàn bộ tài sản. Ba, sao lại thế này? Công ty kiếm tiền nhiều nhất của Triệu gia chúng ta đều bị hắn mua hết rồi. Yên tâm, dòng tiền của hắn không trụ được lâu đâu. Bây giờ chỉ là nỏ mạnh hết đà. Chỉ cần chúng ta gắng gượng thêm chút nữa, kẻ gục ngã trước sẽ là Ngụy Sở hắn. Đúng, không sai. Chỉ cần gấp 10 lần tài sản Triệu gia chúng ta mới có cơ hội khiến Triệu gia chúng ta diệt vong. Ta không tin Vạn Kim chủ tịch hắn lại có thể có thực lực khủng khiếp như vậy. Nỏ mạnh hết đà, liên tiếp nuốt chửng Triệu thị công nghiệp nặng của và Triệu thị năng lượng đã là cực hạn của hắn rồi. Nếu còn không dừng tay, một khi dòng tiền bị đứt đoạn, kết cục của Vạn Kim tập đoàn chỉ có thể thảm hại hơn. Ngụy Sở, đủ rồi. Đừng vì báo thù mà hủy hoại bản thân. Ngụy Sở, muốn diệt Triệu gia sẽ là quyết định mà cậu hối hận nhất đời này. Ông cứ yên tâm. Kẻ hối hận cuối cùng chỉ có thể là nhà họ Triệu các người. Được thôi, ta rất mong được thấy cảnh ngươi quỳ gối trước mặt ta sau khi tập đoàn Vạn Kim sụp đổ. Nhà họ Triệu nuôi các người bấy lâu nay, các ngươi muốn tạo phản sao? Triệu thị giáo dục, Triệu thị địa ốc, Triệu thị tài chính, đặc biệt đến gặp Ngụy tiên sinh và dâng hiến toàn bộ tài sản. Xem ra ta thật sự đã xem thường nhà họ Triệu. Tài sản nhà họ Triệu nhiều đến vậy. Triệu gia chủ, ông xem còn thiếu sót gì không? Xong rồi. Nhà họ Triệu xong rồi.
Ngụy tiên sinh, tôi cầu xin ngài rủ lòng thương xót. Ngụy tiên sinh, tôi lại ngài. Ngụy tiên sinh, Triệu gia chủ, thật sự là có thể co có thể duỗi. Vừa rồi còn nói ta là đồ con hoang, sao lại hành đại lễ như vậy? Ta chỉ là đồ con hoang, không thể nhận nổi sự quỳ lạy này. Không, Ngụy tiên sinh, tôi biết mình sai rồi, xin hãy cho tôi một cơ hội. Ngụy tiên sinh, tôi xin ngài. Người ông nên quỳ tạ lỗi không phải ta, mà là cha mẹ ta bỏ mạng oan uổng. Không, không thể đốt, ta đã cho ông cơ hội, không thể đốt. Ngụy tiên sinh, cơ nghiệp nhà họ Triệu ta không thể hủy hoại trong tay ta, đừng đốt. Không thể, Ngụy tiên sinh, nhưng ông lại không biết trân trọng. Cha, mẹ, con đốt toàn bộ Triệu thị cho cha mẹ. Cơ nghiệp nhà họ Triệu ta không thể hủy hoại trong tay ta. Không, đừng. Triệu Vĩnh Cường sống sung sướng quá lâu rồi, bây giờ đến lượt ông trả nợ. Ông bị dục vọng che mờ lý trí, phá hủy lương điền, còn vọng tưởng dùng tiền mua chuộc lòng người. Đây là tội thứ nhất. Ông không biết hối cải, thuê hung thủ sát hại dân làng vô tội. Đây là tội thứ hai. Nuông chiều con cái, cưỡng đoạt tài sản, nhục mạ người nhà ta. Đây là tội thứ ba. Cha, mẹ, con trai cuối cùng cũng báo thù cho cha mẹ. Nhưng không biết tại sao, bây giờ con chẳng vui chút nào. Con nhớ hồi nhỏ, cha mẹ đã nói với con trai lớn lên nhất định phải ra ngoài phiêu bạt giang hồ. Nhưng giờ đây, con đã trở thành tổng giám đốc của tập đoàn đa quốc gia. Nhưng nếu có thể, con thà dùng tất cả những thứ này để đổi lấy sự bình an của gia đình chúng ta. Muốn khóc thì cứ khóc đi. Nam nhi không dễ khóc, chỉ là chưa đến lúc đau lòng. Vậy còn chúng ta thì sao? Anh đã biết tất cả sự thật rồi. Cha ruột của ta là kẻ thù của anh. Ta còn mặt mũi nào mà nhắc đến chúng ta nữa? Chi bằng cứ thế mà quên nhau giữa giang hồ. Em thật sự nghĩ như vậy sao? Ta chỉ muốn nghe lời thật lòng. Ta không nỡ. Em là em. Ta sẽ không chút hận thù đối với hắn lên người em. Từ nay về sau, ta Ngụy Sở chỉ thuộc về một mình em. Tô Mặc Tuyết. Anh thật sự bằng lòng lấy ta sao? Tấm lòng chân thành của ta, trời đất chứng giám.